tiếng bản lề cửa xé toạc không gian tĩnh lặng. Một giọng nói vang lên mang theo sự cảnh báo đanh thép, nếu không muốn trận đấu này trở thành dấu chấm hết cho sự nghiệp, thì hãy ngoan ngoãn kiên nhẫn cho đến khi cơ thể hoàn toàn hồi phục. Và bùm, dòng chữ ngày hôm nay hiện lên sừng sững, tác giả lại dùng thủ pháp tua thời gian quen thuộc để đưa chúng ta thẳng đến thời khắc quyết định. Tại phòng thay đồ của Wang Jin, bầu không khí đang nổ tung, cậu nhóc Sejun cùng các thành viên đội bóng đứng chân chân, hai mắt mở to tột độ. Một giọng nói dõng dạc vang lên, nhắc nhở họ hãy đặt trọn niềm tin vào những người đồng đội của mình. Tiền bối, tiếng hò reo vỡ òa rung chuyển cả bức tường, những gương mặt ngỡ ngàng xen lẫn niềm hạnh phúc tột cùng. Sejun rạng rỡ như một đóa hoa hướng dương, cậu nhóc reo lên tiếng gọi anh Jaehyun, đầy trìu mến. Vâng, các bạn không nhìn nhầm đâu, dòng chữ định mệnh đã được khắc lên màn hình, giải vô địch quốc gia, vòng 8 bảng G khu vực. Trận đại chiến siêu kinh điển, trung học Wang Jin đụng độ ác thú trung học Jungang, và dưới ánh đèn chói lòa, cựu tuyển thủ quốc gia mang áo số 7, Jaehyun Wang đã chính thức tham chiến, quá hype cho một màn comeback. Nhưng khoan đã, để tôi tua lại một chút xem chuyện quái gì đã xảy ra trước khoảnh khắc bùng nổ này. Sejun khẽ gọi tên người đàn anh trong sự xúc động. Cả đội bóng im lặng dõi theo bóng lưng của Jaehyun. Ở phía sau, hai thanh niên tấu hài Do Hyung và Taesik đang quệt nước mắt nước mũi tèm lem. Bọn chúng sụt sùi rên rỉ, tạ ơn trời đất cuối cùng thì tiền bối cũng chịu quay lại. Đã thế còn chống chế rằng do bầu không khí làm bọn em xúc động quá. Đúng là cái mỏ hỗn chỉ giỏi ngụy biện. Những bước chân vững chãi vang lên trên sàn gạch sét, Jaehyun tiến về phía trước. Anh bước đến ngay trước mặt trợ lý huấn luyện viên Lee, đôi mắt sắc lẹm, không chút do dự. Huấn luyện viên, anh cất tiếng gọi trầm ấm. Và, PLAK, một âm thanh chất chúa xé toạc không gian tĩnh lặng. Ối giời ơi, bất ngờ chưa? Không phải một cái ôm chào mừng cảm động, mà là một cú tát trời giáng từ trợ lý Lee bay thẳng vào mặt Jaehyun. Cú tát mạnh đến mức khiến đầu cựu tuyển thủ lệch hẳn sang một bên, gò má tức thì hằn đỏ tấy. Cả căn phòng như đóng băng, khung hình tĩnh lại. Jaehyun đứng chôn chân tại chỗ, cúi gằm mặt, im lặng chịu đựng cơn đau mà không hề hé nửa lời oán trách. Sejun và đám cầu thủ Wang Jin đứng phía sau hốt hoảng hét lên, huấn luyện viên. Bọn nhóc sốc nặng, hai mắt mở to tột độ trước hành động bạo lực đột ngột của người thầy vốn luôn mang tiếng hiền lành, nhát gan. Mặc kệ sự ngỡ ngàng của đám học trò, trợ lý Lee hạ tay xuống, gương mặt lạnh tanh vô tình. Cậu ta phũ phàng xua tay, ra lệnh cho Jaehyun hãy lập tức rời đi. Lee dõng dạc tuyên bố, ở đội bóng này không có chỗ cho một kẻ vô trách nhiệm, thích thì đến, chán thì bỏ đi ngông cuồng như vậy. Nhưng đáp lại sự xua đuổi phũ phàng đó, Brook, Jaehyun đổ gục xuống, quỳ dạp cả hai đầu gối trên mặt sàn lạnh lẽo. Anh gạt bỏ đi toàn bộ sự kiêu hãnh và cái tôi của một thiên tài từng đứng trên đỉnh cao. Anh cất giọng nghẹn ngào, buông lời xin lỗi từ tận đáy lòng. Và rồi, ngước đôi mắt ửng đỏ lên, anh thừa nhận một sự thật mà bản thân đã cố gắng lảng tránh dòng dã suốt một năm qua. Thực sự, em rất khao khát được chơi bóng đá. Lời thú tội rút ruột rút gan khiến toàn bộ các thành viên Wang Jin đứng lặng người. Grab, bàn tay của trợ lý Lee bất ngờ vươn ra, túm chặt lấy bờ vai đang run rẩy của Jaehyun. Lee cúi xuống, ánh mắt nghiêm khắc ban nãy giờ đây đã được thay thế bằng sự bao dung của một người thầy thực thụ. Cậu ta trầm giọng khẳng định, cậu và huấn luyện viên Ian sẽ luôn ở bên cạnh, làm điểm tựa cho anh. Xin đừng lặp lại những sai lầm đầy tổn thương trong quá khứ nữa. Một khoảnh khắc tình thầy trò thiêng liêng đến mức lấy đi nước mắt của vạn người. Phía sau, đám Do Hyung, Taesik và các thành viên khác thi nhau vỗ tay PROK, khóc òa lên như những đứa trẻ. Nhưng ôi thôi, cái nết đánh chết không chừa, đang đíp thì ông trợ lý Lee lại nhếch mép cười thầm trong bụng. Cậu ta lẩm bẩm, he hơ, cứ khóc đi, mình khoái mấy cảnh này lắm. Đây chính là cơ hội ngàn vàng để khẳng định vị thế và sức hút đầy charisma của mình. Vâng, sự vô tri đã phá nát bầu không khí cảm động. Có vẻ như giác quan thứ 6 của Do Hyung đã đánh hơi thấy mùi giả tạo. Bắp, cậu nhóc mỏ hỗn lao đến, dùng tay kẹp chặt lấy cổ trợ lý Lee không thương tiếc. Do Hyung gào lên mắng mỏ Jaehyun, hỏi anh tại sao lại hành động như một đứa trẻ mít ướt thế này. Trợ lý Lee giãy giụa hoảng loạn, và xin Do Hyung buông tay ra kẻo ăn kỷ luật bây giờ. Cậu ta la oai oái thắc mắc sao tự nhiên tên nhóc này lại nổi điên. Bị siết cổ đến nghẹt thở, trợ lý Lee vội vàng thanh minh mình không phải là loại người xấu xa lợi dụng tình cảnh. Một mớ hỗn độn ồn ào vây quanh Jaehyun khiến anh chàng nhạc trưởng bối rối không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cắt ngang màn tấu hài nhạt nhẽo đó, Jaehyun ngẩng cao đầu, đôi mắt anh ánh lên ngọn lửa của sự quyết tâm. Anh dõng dạc tuyên bố, đúng như những gì đã hứa, ở đây đang có một người mà anh buộc phải tự tay bảo vệ. Anh khẩn thiết xin một cơ hội cuối cùng để chứng minh giá trị của bản thân. Mọi ánh mắt đổ dồn về phía anh, tiếng nuốt nước bọt khô khốc vang lên. Và tạp, một bàn tay vững chãi đặt lên vai Sejun. Quyết định đã được ban ra, chuẩn bị đi. Cậu sẽ ra sân ngay bây giờ. Hai thế hệ nhạc trưởng của Wang Jin chính thức kề vai sát cánh. Sự liên kết này hứa hẹn sẽ cày nát mọi hàng phòng ngự. Sân vận động quốc gia hiện ra sừng sững, tiếng hò reo vang vọng khắp các khán đài.
trận đấu sinh tử, trung học Wang Jin đối đầu trung học Jungang chuẩn bị bắt đầu. Ống kính lia về phía băng ghế dự bị. Đám cầu thủ đang miệt mài ép dẻo, đếm nhịp 1, 2 trong sự căng thẳng tột độ. Một huấn luyện viên đứng cạnh gắt gỏng phàn nàn sự lề mề của họ. Bầu không khí trước trận đấu nghẹt thở đến mức có thể dùng dao cắt được. Nhưng nhìn kìa, giữa lúc nước sôi lửa bỏng, gã ác thú Rockjicha vẫn đang chễm chệ khoanh tay ngắm nghía đất trời. Khi bị gặng hỏi tại sao không chịu làm nóng cơ thể, gã đưa ngón tay lên, ngoáy mũi. Thật phong cách làm sao? Gã chật lưỡi, tỉnh bơ đáp rằng mấy cái trò khởi động đó gã không cần làm, vì nó quá rắc rối và phiền phức. Gã thở dài tự hỏi sao dạo này mình lại lười biếng đến vậy. Đôi mắt gã nheo lại, nhìn chằm chằm vào những cầu thủ đang đổ mồ hôi trên sân. Gã buông lời khinh bỉ, thắc mắc tại sao những kẻ mang nhân cách rác rưởi nhưng lười biếng như gã lại luôn đứng trên đầu trên cổ những tên chăm chỉ nhưng mãi không lọt nổi vào tầm ngắm quốc gia. Rocky nhếch mép cười đầy ngạo mạn. Gã chốt lại bằng một chân lý méo mó, thế giới này quả thật là quá vô lý. Một tư tưởng bệnh hoạn đến giận gáy của kẻ được mệnh danh là thiên tài thể chất. Trở lại bên kia chiến tuyến, dưới bầu trời xanh ngắt, đám cầu thủ Wang Jin, dẫn đầu là anh chàng tóc đỏ Ujin đang nằm rạp ra sân than vãn. Bọn họ chán nản tự hỏi mình phải chịu đựng cảnh tập luyện khắc nghiệt này đến bao giờ. Các đàn anh thì hối thúc họ mau chóng làm nóng cơ thể. Hóa ra, nguồn cơn của sự mệt mỏi này là do vụ đụng độ trên phố hôm nọ. Ujin cay cú cắn răng, mắng đám Do Hyung và Tae-sik là đồ to mồm. Cậu ta rên rỉ rằng chỉ vì bị liên lụy bởi bọn họ mà cậu đã bị ông chú đầu cà rốt Ian lôi ra giáo huấn cho một trận tơi bời hoa lá. Hai thanh niên Do Hyung và Tae-sik thì đứng bên cạnh, mặt tỉnh bơ như không có chuyện gì xảy ra. Bọn chúng còn buông lời trêu chọc, bảo ba cái chuyện đó có xá gì đâu, cứ tiếp tục đi. Si-jun lên tiếng xác nhận lại thông tin rằng đối thủ hôm nay thực sự rất mạnh và bọn họ đã từng đánh nhau. Đến đây thì bộ phim thể thao của chúng ta chính thức chuyển sang thể loại phim kinh dị pha hài tấu hài, hình ảnh nét vẽ chibi hiện ra. Ujin đổ mồ hôi hột, tự tưởng tượng ra cảnh lúc tiến tới bắt tay giao hữu, tên ác thú Rocky sẽ cười nham hiểm. Rồi đùng một cái, gã ta sẽ rút từ trong quần ra đủ thứ cờ lê, mỏ lết, búa tạ để gõ đầu bọn họ. Ujin la hét hoảng loạn như thế đó, wahaha. Trí tưởng tượng của thanh niên này bay xa quá rồi. Thấy Ujin sợ hãi đến mức hoang tưởng, hai ác ma Do Hyung và Tae-sik lập tức trổ tài thao túng tâm lý. Bọn chúng nhìn chằm chằm vào Ujin, rồi lạnh lùng ra lệnh, cười đi. Ujin ngoan ngoãn nặn ra một nụ cười gượng gạo đến tội nghiệp. Đám bạn ác ôn ôm bụng cười ngặt nghẽo ha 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 ha, chế giễu suy nghĩ hèn nhát của cậu. Chưa dừng lại ở đó, bọn chúng tung ra yêu cầu thứ hai, khóc đi. Ujin mếu máo, nước mắt lưng tròng như đứa trẻ bị giật mất kẹo. Hai tên kia lại tiếp tục vừa ôm bụng vừa xỉa sói, sao đầu óc mày lại đen tối thế hả? Cuối cùng, trùng cuối của sự vô tri xuất hiện. Bọn chúng ra lệnh, vừa khóc vừa cười đi. Vâng, Ujin thực sự làm theo, cậu ta nặn ra một biểu cảm méo mó, khóc dở mếu dở phát ra âm thanh wa ahe, cạn lời với tình anh em cảm lạnh này. Ba chàng lính ngự lâm ôm nhau cười lăn lộn trên mặt cỏ, bỏ ngoài tai sự ngơ ngác của cậu nhóc Si-jun. Dường như áp lực trước trận đấu đã bị bọn họ dùng sự vô tri để đánh bay sạch sẽ. Bỏ qua đám loi choi, sự tập trung đổ dồn về cặp đôi nhạc trưởng. Si-jun vui vẻ nắm chặt tay, bày tỏ sự sung sướng khi cuối cùng cũng được sát cánh cùng đàn anh. Tae-sik đứng cạnh bĩu môi hóng hớt, tự hỏi từ bao giờ thằng nhóc này lại đổi xưng hô ngọt xớt thành anh với Ja-hyun thế nhỉ. Ja-hyun mỉm cười dịu dàng, xoa đầu Si-jun. Anh nhẹ nhàng nói, anh đã bảo rồi, anh sẽ thực hiện bất cứ yêu cầu nào của em mà. Khung cảnh thật ấm áp làm sao. Nhưng ngay lập tức, ánh mắt Ja-hyun đanh lại. Anh nhắc Si-jun phải khắc cốt ghi tâm những lời anh dặn. Cựu tuyển thủ cảnh báo về sự nguy hiểm tột độ của Rockjicha. Gã ta là một con quái vật thích thú với sự hỗn loạn và đổ nát. Ja-hyun nhấn mạnh, bất chấp trên sân cỏ ngày hôm nay có xảy ra chuyện quái quỷ gì đi chăng nữa, Si-jun tuyệt đối không được để bản thân mắc mưu khiêu khích của gã. Một cái bẫy tâm lý chết người luôn trực chờ. Nghe những lời dặn dò nghiêm túc của đàn anh, cậu nhóc mỏ hỗn Do Hyung gật gù. Cậu ta trơ trẽn gọi Ja-hyun bằng cái biệt danh độc lạ tiền bối tóc lá. Do Hyung đùa rằng không biết ngọn gió nào đã thổi bay sự bảo thủ của anh, nhưng dẫu sao thì hôm nay anh cũng sẽ không làm bọn họ gặp rắc rối đâu nhỉ. Ngay lúc đó, tiền bối Nam Du, người vừa dính chấn thương phải ngồi ngoài, tiến lại gần. Bàn tay anh vỗ nhẹ lên lưng Ja-hyun. Bằng một nụ cười ấm áp, Nam Du bày tỏ sự sung sướng tột độ khi cuối cùng cũng thấy người đồng đội cũ trở lại sân cỏ. Nam Du gửi gắm toàn bộ niềm tin, hôm nay, hãy thi đấu hết mình thay cho cả phần của tớ nhé. Anh hứa sẽ mau chóng phục hồi lại 100% phong độ, để có thể sát cánh cùng Ja-hyun ở ngay trận đấu tiếp theo. Quá tuyệt vời cho một tình bạn rực cháy. Nhưng chưa ngầu được 3 giây, Ja-hyun lại khẽ nhún vai, dội một gáo nước lạnh vào sự kỳ vọng của người bạn. Anh thú nhận, với việc phải ngồi chơi sơi nước quá lâu và thể lực chưa đảm bảo, khả năng của anh ngày hôm nay chắc chỉ miễn cưỡng ngang ngửa với trình độ của Do Hyung Heo mà thôi. Ái chà chà, đụng chạm tự ái rồi nha, vừa nghe thấy tên mình bị lôi ra làm thước đo cho sự tụt phong độ.
Do Hyun lập tức gân cổ lên gắt, tem, bem, chỉ ngang ngửa năng lực của tôi á, anh nói chuyện ra vẻ quá đấy. Đúng là cái mỏ hỗn không kiêng nể một ai. Nhưng tiếng cãi vã chợt tắt ngúm khi một giọng nói ma quái vang lên từ phía sau. Lần trước mày về nhà an toàn chứ, hôm nay mặc đồ đá bóng trông ra dáng con người hơn hẳn ấy. Bóng đen từ từ phủ xuống. Là Rock cha, gã ác thú đã vác xác đến tận nơi. Do Hyun lập tức xù lông nhím, bước lên chắn trước Sejun và Jaehyun. Cậu chỉ thẳng mặt gã, mắng to một tiếng, này, thằng Jukon. Do Hyun cay cú chất vấn, vạch trần bộ mặt giả tạo của gã. Lần trước trên phố gã đã định tẩn bọn họ thừa sống thiếu chết, vậy mà bây giờ lại bày đặt ra vẻ tử tế, chào hỏi thân tình để làm cái quái gì. Bị mắng thẳng mặt, Rocky khẽ nhún vai, trưng ra bộ mặt ngây thơ vô số tội. Gã thở dài thườn thượt, liếc nhìn Jaehyun rồi buông lời móc mỉa, mày với Jaehyun Wang y chang nhau. Rốt cuộc tao đã làm gì sai mà tụi mày lại xù lông lên như vậy? Câu nói này như chọc đúng nọc của Do Hyun. Cậu nhóc gào lên phẫn nộ, mày làm gì sai á? Mày đang cố tình giả điên đúng không? Và để giải thích cho cái sự ngây thơ của ác thú, tác giả lại tung ra một đoạn hồi tưởng chibi siêu cấp vô tri. Trong não bộ méo mó của Rocky, ký ức về vụ đụng độ được gã bóp méo hoàn toàn. Gã tự cho mình là một người tốt, xoa đầu Sejun và ngỏ lời, trông mày ngoan ngoãn đấy, làm bạn với tao nhé. Khi bị chất vấn chuyện đánh người, gã còn tỉnh bơ đáp, không, tao đang dạy dỗ nó vì nhiều lý do chính đáng mà. Vâng, lý do của một kẻ điên. Trong cái ký ức rởm đời đó, nhóm Wang Jin mới là những kẻ bạo lực lao vào cắn xé gã trước, trong khi gã chỉ là nạn nhân bé nhỏ tội nghiệp bị ăn đấm. Logic của bọn tâm thần đúng là không thể dùng não người thường để phân tích được. Trở lại hiện tại, Rocky ngửa mặt lên trời, than vãn bằng cái giọng ẻo lả gớm ghiếc. Gã bảo rằng bản thân thực sự không hề thích thú gì việc phải thi đấu với những người bạn thân thiết một chút nào. Nổi da gà chưa? Rồi gã quay ngoắt sang Jaehyun, đôi mắt sắc lạnh như dao cạo, nụ cười nửa miệng đầy xảo quyệt. Gã thì thầm dụ dỗ, thế nào, anh Jaehyun, nể tình bạn bè của chúng ta, hay là hôm nay tao nhường mày một ván nhé? Sự khiêu khích đã lên đến đỉnh điểm. Nhưng Jaehyun không còn là cậu thiếu niên yếu đuối của một năm trước nữa. Ánh mắt anh đanh lại như thép nguội. Anh nhìn thẳng vào mặt kẻ thù, đáp trả sắc lẹm, dù mày có khao khát chiến thắng đến phát điên đi chăng nữa, tao cũng sẽ không bao giờ nhượng bộ. Bị từ chối thẳng thừng, Rocky thu hẹp khoảng cách, khi chất áp đảo bùng nổ, ép luồng không khí xung quanh trở nên ngột ngạt. Gã gằn từng chữ, ném một câu hỏi đầy sự khinh bỉ vào mặt Jaehyun, mày nghĩ mày có đủ trình độ để hạ gục được bọn tao sao? Một cái tặc lưỡi vang lên bên cạnh, không phải ai xa lạ, mà chính là một người đàn anh đồng đội đứng ngay sát Sejun. Cậu ta nhếch mép cười khinh bỉ, không ngần ngại buông lời chê bai sự ngông cuồng của gã ác thú. Vị tiền bối lầm bầm chửi Rocky đúng là một kẻ ngu ngốc. Cậu ta bóc mẽ bộ mặt thật của gã, mỉa mai rằng tên điên đó cố tình thốt ra những lời trịch thượng ra vẻ nhường nhịn như vậy, thực chất chỉ là đang gồng mình lên để che giấu sự sợ hãi sẽ bị đánh bại mà thôi. Một pha phản đam cực gắt đến từ vị trí của Wang Jin. Đứng phía sau, cậu nhóc Sejun âm thầm lắng nghe. Cậu nhóc siết chặt tay, ánh mắt rực sáng sự kiên định, dõng dạc lên tiếng khẳng định rằng bản thân hoàn toàn đồng ý với từng lời nhận định của các đàn anh. Sự tự tin của Wang Jin đang lên rất cao. Nhưng đáp lại thái độ cứng rắn đó, từ phía bên kia chiến tuyến, kẻ thù từ từ quay mặt đi, đôi mắt híp lại sặc mùi nguy hiểm. Gã buông một lời sấm truyền mang đầy sự đe dọa, tuyên bố rằng ngày hôm nay sẽ là một bước ngoặt lớn làm thay đổi tất cả. Cứ chờ mà xem, gã gằn giọng. Chuyển cảnh, bầu không khí căng thẳng sặc mùi thuốc súng được xoa dịu đôi chút bằng màn ngoại giao mang tính thủ tục trước trận đấu. Trên mặt cỏ, huấn luyện viên trưởng của hai đội đang tiến lại gần nhau. Lão huấn luyện viên trưởng của Jungang, An Mok Kim, hai tay khép nép, cúi người bắt tay cáo giả Ian của chúng ta. Lão ta nở một nụ cười rạng rỡ đầy giả lả, miệng Nam Mô buông lời thảo mai rằng hy vọng hôm nay sẽ được học hỏi nhiều điều từ Wang Jin. Nhưng màn kịch rẻ tiền này làm sao qua mắt được người nhà Wang Jin, đứng ngay sát bên cạnh Ian. Trợ lý huấn luyện viên Lee đang nheo mắt nhìn lão An Mok bằng ánh mắt đầy nghi ngờ và khinh bỉ. Trợ lý Lee hạ giọng, thì thầm bóc phốt cái gã đồng nghiệp béo phệ bên kia chiến tuyến. Cậu tiết lộ một sự thật trớ trêu, lão An Mok Kim kia thực chất không hề có xuất thân từ bóng đá chuyên nghiệp, lão ta chỉ là họ hàng xa của một người quen nào đó, dùng quan hệ dây mơ dễ má để chễm chệ ngồi lên chiếc ghế huấn luyện viên trưởng. Tóm lại, hoàn toàn là một kẻ ngoại đạo. Không những thế, trợ lý Lee còn bĩu môi, chỉ ra sự vô lý rành ngay trước mắt. Cậu thắc mắc tại sao một kẻ tài cán không có lại đắp trên người toàn đồng hồ, nhẫn vàng, phụ kiện xa xỉ đến vậy. Trợ lý Lee khẳng định chắc nịch, với mức lương còng cõi của một huấn luyện viên trung học bình thường, lão ta tuyệt đối không thể tự bỏ tiền túi ra mua nổi đống đồ hiệu lấp lánh đó. Và bí mật đen tối bốc mùi tiền bạc dần được vén màn, trợ lý Lee toát mồ hôi hột, thì thầm những lời đồn đại đầy tai tiếng trong giới bóng đá học đường. Bọn họ kháo nhau rằng lão An Mok này chuyên gia vòi vĩnh, thu những khoản phí bôi trơn khổng lồ từ túi các bậc phụ huynh để đổi lấy suất đá chính cho con em họ. Sắc mặt trợ lý Lee trở nên u ám, cậu dùng mình lầm bầm rằng linh cảm của mình thực sự không ổn chút nào.
Cậu so sánh khuôn mặt đầy nếp nhăn và nụ cười giả tạo của An Mok Kim tồi tệ giống hệt như lão cựu huấn luyện viên đội tuyển quốc gia tham nhũng Ju Hyun Kim năm xưa. Và để xua đi bầu không khí u ám, cậu trợ lý của chúng ta tiện mồm tấu hài luôn một câu, nhận xét khuôn mặt béo phệ, gian xảo của lão ta nhìn y hệt như con quái vật nuốt chửng vạn vật tam KNCH trong game vậy. Vâng, một sự ví von vô tri nhưng sát thương thì chí mạng. Trở lại với khu vực chỉ đạo của Jun Gang sau màn bắt tay giả tạo, lão An Mok Kim quay về, khoanh tay đảo mắt nhìn quanh, rồi buông lời chê bai đội bạn là một lũ cứng đầu. Lão nhếch mép, bảo rằng có vẻ đứa nào cũng nghĩ mình là kẻ xuất chúng nhất ở đây. Nhưng với con mắt thực dụng của một kẻ buôn bán bóng đá, lão tự tin cá rằng cái đội bóng chấp vá này sẽ chẳng tồn tại được bao lâu. Trợ lý Đông Su tiến lại gần, cung kính gọi tiếng huấn luyện viên. Lão An Mok hất mặt hỏi xem con ác thú Rocky Cha đã phản hồi ra sao. Lão muốn biết liệu tên điên đó có chịu ra sân ngay từ hiệp 1 hay không. Đông Su toát mồ hôi hột, bối rối truyền đạt lại yêu sách của gã cầu thủ ngôi sao. Gã Rocky kiêu ngạo đến mức bảo rằng gã muốn ngồi ngoài xem tụi kia diễn trò trước đã. Nếu trận đấu đủ thú vị, gã mới thèm lết xác vào sân ở hiệp 2. Nghe cái lý do ngông cuồng đó, An Mok Kim nhăn mặt bực dọc. Lão đưa tay bóp gáy, câu nhau than vãn rốt cuộc tên danh con đó bị cái quái gì vậy. Ngày nào cũng mở mồm kêu gào muốn đá bóng, thế mà đến lúc thi đấu lại giở trứng đòi ngồi ngoài. Lão trầm giọng liếc sang Đông Su, phán một câu xanh dờn. Lão bảo rằng dù Rocky có là một thiên tài thể chất đi chăng nữa, thì bọn họ cũng phải tìm cách tống cổ gã ra khỏi đội. Một quả bom nổ chậm không thể kiểm soát. Trợ lý Đông Su giật mình đổ mồ hôi, lắp bắp đồng tình. Lão An Mok gằn giọng nhắc nhở, trong một tập thể, không có cá nhân nào được phép vĩ đại hơn đội bóng. Lão chỉ ánh mắt sắc như dao về phía Đông Su, hỏi một câu mang đầy tính đe dọa, liệu cậu trợ lý có biết tiền lương của cậu ta thực chất chảy ra từ đâu không? Lão An Mok tự hào vạch trần chân tướng, tiền của bọn họ không đến từ một nguồn duy nhất. Lão giải thích cặn kẽ chiến lược làm ăn bẩn thỉu của mình. Đầu tiên, họ phải tạo cơ hội cho lũ trẻ con nhà giàu ra sân, giúp bọn chúng có bảng thành tích đẹp để dễ dàng tống cổ vào các trường đại học. Và phần thưởng cho việc đó là gì? Những chiếc phong bì dày cộp. Lão cười khẩy, bảo rằng chính nhờ những bản CV giả tạo đó, bọn họ mới có thể moi được những khoản tiền khổng lồ từ các vị khách sộp vào năm sau. Một chuỗi dây chuyền thối nát từ gốc đến ngọn. Lão An Mok vỗ vai Đông Su, cảnh cáo cậu ta hãy tập trung vào bức tranh toàn cảnh, đừng có tốn thời gian xây dựng sự tôn trọng hão huyền với cái đám nhãi danh đó làm gì cho mệt. Chốt lại vấn đề, lão khẳng định với sự tồn tại của con quái vật Rocky Cha trên băng ghế dự bị, Jun Gang hoàn toàn không cần đến bất kỳ một thứ chiến thuật rườm rà hay bài vở nào cả. Lấy sức mạnh thể chất đè bẹp tất cả, đó là chân lý của chúng. Trở lại bên phía Wang Jin, Nam Du dặn dò đồng đội phải bảo vệ và bọc lót cho Ja Hyun thật tốt trong ngày anh trở lại. Bọn họ đồng thanh hô to, khí thế hừng hực vâng lệnh. Trợ lý Lee thì hớn hở ra mặt. Cậu vỗ tay bốm bốp, phân công nhiệm vụ ghi bàn rõ ràng, một bàn cho tiền đạo Jongwon và 2 bàn cho đội trưởng Taejun, quá tự tin cho một khởi đầu. Khu vực kỹ thuật của Wang Jin lúc này đang vô cùng khẩn trương. Ian cầm bảng chiến thuật trên tay, cẩn thận chỉ đạo riêng cho cậu học trò cũ vừa trở lại, Ja Hyun. Anh phân tích sắc bén, yêu cầu Ja Hyun phải đọc tình huống thật nhanh. Tùy thuộc vào diễn biến trên sân, Ja Hyun sẽ phải là người lùi sâu, trực tiếp cắt đứt nhịp độ tấn công của đối thủ ngay từ tuyến dưới. Ngón tay Ian gõ gõ túc lên sa bàn. Anh vạch rõ điểm xuất phát cho những đợt phản công hoàn hảo. Ja Hyun gật gù ghi nhớ từng chi tiết. Cậu nhẩm lại thứ tự luân chuyển bóng từ Ji Yeong, sau đó chuyển cho Minh Du, đúng không ạ? Ian gật đầu xác nhận. Rồi anh dừng lại, ánh mắt bỗng trở nên vô cùng nghiêm nghị. Anh nhìn chằm chằm vào Ja Hyun, buông một câu hỏi xoáy sâu vào tâm can, và cậu thừa biết chuyện gì đang xảy ra, đúng không? Ja Hyun toát mồ hôi, khẽ nuốt nước bọt. Ian thẳng thắn nói ra sự thật phũ phàng, rằng không phải tất cả mọi người đều đồng ý với việc để một người đã nghỉ thi đấu 1 năm như Ja Hyun ra sân đá chính ngay từ đầu. Ánh mắt hoài nghi vẫn đang đổ dồn về phía anh. Cáo già dội một gáo nước lạnh vào tư tưởng mộng mơ. Anh nhấn mạnh, nếu dùng tư duy thông thường để đánh giá, thì những câu chuyện drama kỳ tích đậm chất thanh xuân vườn trường thế này hoàn toàn không tồn tại trong thế giới bóng đá thực dụng. Ian chỉ tay thẳng vào mặt Ja Hyun, lớn giọng cảnh cáo. Ja Hyun tuyệt đối không được phép lấy lý do nghỉ thi đấu quá lâu nên cảm giác bóng bị mai một để bao biện cho sự thất bại. Mệnh lệnh cuối cùng được ban ra đanh thép, cậu phải tự dùng đôi chân của mình để chứng minh năng lực, phải tạo ra kết quả thực sự cho bọn họ thấy. Ánh mắt Ja Hyun lập tức trở nên đanh lại và kiên định hơn bao giờ hết. Anh biết, đây là cơ hội cuối cùng của mình. Cùng lúc đó, Ian quay sang gọi tên một học trò khác đang ngồi dự bị, Mingu Choi. Cậu học trò ngơ ngác nhìn lại. Ian lạnh lùng tuyên bố, anh không hề có ý định nói lời xin lỗi với cậu ta vì đã đẩy cậu lên ghế dự bị để nhường chỗ cho Ja Hyun. Ống kính phóng to vào đôi giày đinh sắc lẹm đang đạp xuống mặt cỏ tạp. Ian yêu cầu, nếu muốn anh phải hối hận vì quyết định này, thì cậu ta hãy chứng minh điều đó bằng chính màn trình diễn của mình trên sân khi có cơ hội, chứ không phải bằng sự bất mãn,
Một người thầy luôn biết cách châm ngòi nổ cho lòng tự tôn của tất cả các học trò. Jaehyun đứng vươn vai hít thở bầu không khí cuồng nhiệt. Anh ngẩng mặt lên bầu trời, tự nhủ với lòng mình. Anh quay lại sân cỏ không phải để tìm kiếm sự công nhận hay để chứng tỏ bất cứ điều gì với ai cả. Anh trở lại, đơn giản vì nơi đây chính là nơi anh thuộc về. Một sự giác ngộ tĩnh lặng nhưng mang sức mạnh cuộn trào. Đang chìm đắm trong cảm xúc, bỗng một tiếng gào lanh lảnh cắt ngang. "Này, tiền bối Jaehyun, nhanh cái chân lại đây." Cậu nhóc mỏ hỗn Do Hyung đang vẫy tay vội vã. Sejun đứng cạnh cũng mỉm cười réo gọi. Do Hyung lớn tiếng hô hào để chào mừng sự trở lại của tiền bối tóc lá. Ngày hôm nay bọn họ tuyệt đối không được phép thua. Cả đội Wang Jin khoác vai nhau tạo thành một vòng tròn rực lửa trên mặt cỏ. Những trái tim thanh xuân đập cùng một nhịp. Sejun hồi hộp thừa nhận hôm nay cậu nhóc thấy căng thẳng hơn hẳn mọi ngày. Đội trưởng Taejun hô vang khẩu lệnh xuất phát. Và Rem, HMMP, Kia, một tiếng thét xung trận đồng thanh xé toạc bầu trời sân vận động, âm thanh vang dội đến mức làm rung chuyển cả không gian. Sóng xung kích từ tiếng hét ấy làm đám cầu thủ Jungang bên kia chiến tuyến cũng phải giật thót mình. Trợ lý Đông Su toát mồ hôi hột, lắp bắp cảm thán rằng tinh thần chiến đấu của bọn nhóc Wang Jin thật sự quá kinh khủng. Ngược lại, lão An Mốc Kim béo phệ lại tỏ rõ sự khinh bỉ. Lão ta quay mặt đi, phun tuẹt một bãi nước bọt cu xuống sân cỏ, chê bai những trò sốc vác tinh thần đó chỉ là những thứ rác rưởi vô bổ. Màn hình hiện lên sơ đồ chiến thuật, bảng điện tử sáng rực dòng chữ, giải vô địch quốc gia, vòng 8 bảng G khu vực. Trung học Wang Jin đối đầu Trung học Jungang. Kick off, tiếng còi khai cuộc vang lên lành Lost Preba, trái bóng chính thức lăn trên thảm cỏ xanh. Ở khu vực giữa sân, Sejun đang khom người, ánh mắt sắc như chim ưng quan sát thế trận. Tâm trí cậu chợt xẹt qua hình ảnh của gã ác thú Rockji Cha đang nhởn nhơ trên băng ghế dự bị. Cậu tự hỏi liệu tên quái vật đó có thực sự sẽ ra sân ở hiệp 2 hay không. Vút, một bóng người chạy sượt qua Sejun. Là Jaehyun, anh lớn tiếng nhắc nhở đàn em, không được phép để đầu óc bị phân tâm bởi những thứ rác rưởi không đâu. Jaehyun dặn dò, thứ duy nhất Sejun cần phải tập trung lúc này chính là những diễn biến đang hiện diện ngay trên mặt cỏ này. Do Hyung vừa chạy vừa liếc nhìn người đàn anh đang tăng tốc. Trong lòng cậu nhóc mỏ hỗn vẫn còn đôi chút lấn cấn. Cậu tự hỏi, một người đã quá lâu không chạm vào bóng thi đấu như Jaehyun, liệu có thực sự lấp đầy được khoảng trống khổng lồ mà tiền bối Nam Du để lại? Nhưng từ phía sau, Sejun đã kịp thời lên tiếng gạt phăng mọi nghi ngờ. Cậu nhóc khẳng định chắc nịch, chắc chắn là được. Sejun đặt trọn niềm tin vào thiên tài của Wang Jin. Cậu biết, Jaehyun không cần phải làm điều gì phi thường, anh chỉ cần phô diễn lại đúng thứ bóng đá đỉnh cao mà anh đã từng thể hiện trong quá khứ là đủ. Trái bóng được phất mạnh lên tuyến trên, Sejun, tiếng gọi vang lên. Cậu nhóc khống chế bóng gọn gàng rồi lập tức xoay người vung chân. Anh Jaehyun. Trái bóng vẽ một đường cong tuyệt đẹp rung lao thẳng về phía Jaehyun đang băng lên. Nhưng đối thủ không phải bù nhìn, ngay khi Jaehyun vừa đưa chân chạm bóng pass, hai bóng áo đen của Jungang đã lao đến áp sát với tốc độ kinh hoàng. Bọn chúng kẹp chặt lấy anh như gọng kìm. Do Hyung đứng ngoài há hốc mồm. Cậu nhóc hoảng hốt gào lên, nhận ra Jungang đang chơi trò pressing cường độ cao ngay từ những giây đầu tiên. Bọn chúng muốn bóp nghẹt tuyến giữa của Wang Jin. Một cầu thủ Jungang lao thẳng vào lưng Jaehyun. Do Hyung tuyệt vọng thét lên, anh Jaehyun, cẩn thận phía sau. Khoảng cách chỉ còn tính bằng mm, ánh mắt Jaehyun bỗng lóe lên một tia sáng lạnh lẽo. Anh không hề luống cuống. Ngay khoảnh khắc đối phương thò chân định tắc bóng, tạp, Jaehyun nhẹ nhàng hãm gầm giày lên mặt trái bóng. Rồi bằng một nhịp điệu hoàn hảo, túc, anh vuốt nhẹ mũi giày, kéo trái bóng lùi lại phía sau. Tuyệt đỉnh kiểm soát, pha gặt bóng mượt mà đến mức khiến hai cầu thủ Jungang lố đà, trượt dài trên mặt cỏ trong sự bất lực. Chúng đã vồ hụt một cái bóng. Không để phí một giây, Jaehyun bứt tốc Gus. Anh dốc bóng lao thẳng về phía trước như một mũi tên xé gió. Quá đẳng cấp. Trợ lý Đông Su của Jungang đứng ngoài đường biên hoảng loạn tột độ. Gã điên cuồng vung tay gào thét chỉ đạo Zeng. Gã lệnh cho cầu thủ áo số 11, Jong Won-jo, lập tức lao lên phía trước để khóa chặt sự nguy hiểm mang tên Jaehyun Wang. Nhưng đã quá muộn, giữa vòng vây kẻ thù đang lao đến, Jaehyun vung cao chân phải. Ánh mắt anh hướng về một phía, nhưng cú vung chân giáng xuống mặt cỏ rung, lừa tình đỉnh cao, Jaehyun nhìn một hướng, nhưng lại tung ra một đường truyền xé toạc không gian về một hướng hoàn toàn trái ngược, một cú vẩy bóng no lúc bát ngoạn mục. Lão An Mốc Kim ngớ người, há hốc mồm kinh ngạc trước nhãn quan chiến thuật ảo diệu của cậu học trò bị mình dùng bỏ. Trái bóng xé gió bay đi DAP. Trên đà di chuyển, Jaehyun thầm nghĩ trong đầu. Anh đặt ra một bài kiểm tra khắc nghiệt cho đồng đội, nếu bọn họ không đủ nhạy bén để bắt nhịp với tốc độ tư duy này ngay từ đầu, thì bọn họ hoàn toàn không xứng đáng để nhận đường truyền của anh. Và Wang Jin không làm anh thất vọng, tiền bối đang gọi chúng ta kìa. Tiếng thét vang lên. Một cầu thủ Wang Jin tung người chùi bóng trên mặt cỏ Shrek. Hoàn hảo, đầu mũi giày chạm đúng vào quỹ đạo bóng rơi. Một pha bắt bước một hoàn hảo đến từng mm.
Cú chạm bóng tinh tế đó làm nền tảng cho một cú nã đại bác tiếp theo Dung. Trái bóng lại được xoạt gần vòng cấm, nhưng thủ môn đã chắn bóng được. Bóng ra biên. Đứng lặng lẽ trên sân, Sijun ngẩn ngơ dõi theo từng đường bóng. Đôi mắt to tròn của cậu nhóc phản chiếu sự kinh ngạc và ngưỡng mộ tột độ. Cậu lẩm bẩm trong vô thức, chà, nhãn quan chiến thuật của tiền bối tóc lá, thực sự ở một đẳng cấp hoàn toàn khác biệt. Sijun nhận ra sự thật đáng sợ, toàn bộ nhịp độ và dòng chảy của trận đấu này dường như đang nằm gọn trong lòng bàn tay thao túng của vị nhạc trưởng mang tên Jaehyun Wang. Vút, chuyển cảnh thẳng tắp ra mặt sân cỏ xanh mướt, một đường phất bóng dài xé toạc bầu không trung, vạch ra một quỹ đạo sắc lẹm kèm theo tiếng gió rít xiung. Trận đấu đang diễn ra với một nhịp độ nghẹt thở. Trái bóng găm thẳng xuống mặt cỏ, các cầu thủ lao vào nhau tranh chấp nảy lửa. Thủ môn của Wang Jin nghiến răng, bay người hết cỡ cản phá búc. Trái bóng bị đẩy văng ra ngoài trong gang tấc. Khung thành tạm thời được bảo toàn, nhưng sức ép mà ác thú Jun Gang tạo ra quả thực không phải trò đùa. Ở phía trên, cậu nhóc Sijun tròn mắt ngạc nhiên. Cậu ngẩn ngơ cảm thán nhãn quan chiến thuật của tiền bối tóc lá Jaehyun thực sự quá phi thường. Cậu có cảm giác như toàn bộ dòng chảy của trận đấu này đều đang nằm gọn trong lòng bàn tay thao túng của anh ấy. Ống kính lia ra ngoài đường biên, chứng kiến đường truyền xé toạc không gian đó, trợ lý Lee không giấu nổi sự phấn khích, ồ lên sung sướng. Thế nhưng, huấn luyện viên đầu cà rốt Ian đứng cạnh lại khoanh tay, cố gồng mình tỏ ra lạnh lùng điềm tĩnh. Anh gắt nhẹ, hỏi trợ lý Lee làm cái quái gì mà phải hò hét ầm ĩ lên thế, trận đấu mới chỉ vừa bắt đầu thôi mà. Nhưng trợ lý Lee đâu có vừa, cậu ta bĩu môi vạch trần ông sếp sĩ diện của mình, xỉa sói rằng rõ ràng trong bụng Ian lúc này cũng đang sướng rơn lên vì cậu học trò cưng rồi, cớ sao phải ra vẻ ta đây nghiêm túc như vậy. Bị bóc phốt trúng tim đen, Ian toát mồ hôi hột, ho hắng ha, lảng tránh. Anh đánh trống lảng, bảo rằng cứ chờ xem lát nữa bọn nhóc có bắt nhịp được thời gian với nhau không đã. Trở lại trên sân cỏ, thanh niên mỏ hỗn Do Hyung đang chạy tới lầu bầu với Jaehyun. Cậu ta phàn nàn về đường truyền vừa rồi, tự đắc vỗ ngực bảo rằng nếu không phải nhờ tốc độ thần sầu của cậu thì pha đó hỏng chắc rồi. Jaehyun cảm giảm Do Hyung chỉ sượt nhẹ mũi giày vào trái bóng mà thôi. Do Hyung nhún vai, tỉnh bơ đáp lại bằng một lời xin lỗi sặc mùi cà khịa. Anh bảo rằng chà, thật ngại quá, tại trước giờ anh chỉ que nhận những đường truyền dọn cỗ mượt mà từ Sijun mà thôi. Do Hyung vung tay chê bai rằng cậu không có rảnh để đi hứng mấy đường truyền xấu xí đó đâu nhé. Lý do lý chấu thật sự, nghe câu trả lời sức sược đó, ánh mắt Jaehyun đanh lại. Phía sau lưng anh, sát khí tỏa ra kèm theo những tia sét sẹt sẹt BZZT. Anh lạnh lùng đáp trả, được thôi, lần sau tôi sẽ chuyển chậm lại cho vừa với cái đôi chân rùa bò của cậu. Phản đam cực gắt, thấy tình hình căng thẳng, đám cầu thủ Wang Jin toát mồ hôi hột, tự hỏi hai cái tên khắc khẩu này liệu có thể đá chung một đội được không đây. Còn Sijun thì ngớ người ra, thầm nghĩ hóa ra tiền bối Jaehyun thỉnh thoảng cũng trẻ trâu và thủ dai phết. Trở lại với diễn biến căng như dây đàn trên sân, tiếng hô hoán vang vọng khắp các khán đài, like up, bám sát vị trí đi. Đội hình Wang Jin đang gồng mình chống đỡ. Jun Gang tổ chức tấn công, một đường truyền xuyên tuyến được tung ra, nhưng kịch, một cái bóng áo xanh lao ra cắt phăng đường bóng gọn gàng. Cắt hay lắm, tiếng hò reo vang lên. Không để phí một giây, Jaehyun Wang đã có mặt đúng lúc đúng chỗ. Anh giớn người đoạt bóng, dõng dạc hô to mệnh lệnh phản công. Trái bóng lập tức được luân chuyển với tốc độ xé gió pass. Jaehyun nhìn về phía Sijun, gọi tên cậu nhóc, bảo hãy cho anh thấy một cơ hội. Lên nào, tiếng hô của sự đồng điệu vang lên. Trái bóng Dung được phất dài lên phía trên, nhắm thẳng tới vị trí của Sijun. Nhưng ở ngoài đường biên, ban huấn luyện Jun Gang đâu phải bù nhìn, một tiếng thét chỉ đạo vang lên, yêu cầu các cầu thủ lập tức khóa chặt áo số 16, sơ đồ chiến thuật hiện lên, hai mũi tên xanh đỏ chỉ rõ việc Sijun đang bị bủa vây từ mọi phía. Gã huấn luyện viên của Jun Gang nở một nụ cười nham hiểm đến phát ghét. Gã phân tích rành rọt, lối chơi của Wang Jin luôn xoay quanh hạt nhân số 16. Chỉ cần chặt đứt mắt xích này, luồng tấn công của chúng sẽ tự động chết yểu. Bên kia chiến tuyến huấn luyện viên Ian nhíu mày lo lắng. Cậu nhận ra Jun Gang đang lộ rõ ý đồ chơi rắn, nhắm thẳng vào Sijun. Nhưng Sijun đâu dễ bị bắt nạt, cậu nhóc khéo léo đảo trụ, dùng kỹ thuật xoay compa siêu để thoát khỏi vòng vây gắt gao của hai tên hộ pháp áo đen. Trong đầu Sijun chạy số liên tục, cậu tự tin nghĩ rằng những pha áp sát bầy đàn kiểu này đã không còn tác dụng với cậu nữa. Chỉ cần cậu giữ chắc quả bóng trong chân, mọi nỗ lực pressing của đối thủ đều trở nên vô nghĩa. Nhưng, cậu nhóc đã lầm, đừng quên đây là Jun Gang, lò đào tạo của những kẻ chơi bóng bằng bạo lực. Bùm, reng, hai cầu thủ Jun Gang không ngần ngại lao thẳng vào người Sijun, nhưng cậu đã thoát ra một cách nhẹ nhàng, khán giả ồ lên kinh ngạc Weah. Cậu nhớ lại bài học của huấn luyện viên Ian về cách giữ thăng bằng trước những pha tì đè. Cậu nghiến răng, cố gắng trụ vững để hoàn thành đường truyền. Thế nhưng, sự non nớt và tâm lý quá khích đã hại cậu, bước hụt, lai xin tiếng giày trượt dài trên mặt cỏ. Sijun hoảng hốt kêu lên a, mồ hôi lạnh túa ra trên trán cậu nhóc thiên tài. Chết tiệt, Sijun tự mắng bản thân là đồ ngốc, vì quá hưng phấn muốn thể hiện,
Các cầu thủ Jungang áp sát. Từ phía sau, tiếng hét của Jaehyun xé toạc không gian, Sejun. Ngay lập tức đường truyền được tung ra, bóng được luân chuyển nhanh chóng, phá nguy trong tích tắc. Sejun thở phào nhẹ nhõm phu, cậu quay sang ríu rít cảm ơn đàn anh Jaehyun vì đã lùi về bọc lót kịp thời. Nhưng thay vì an ủi, Jaehyun lại đưa ra một lời cảnh tỉnh sắc lạnh. Anh dặn Sejun phải kiểm soát bóng với nhịp chạm ngắn nhất có thể. Cựu tuyển thủ chỉ ra khuyết điểm chí mạng, kỹ năng dê dắt của Sejun vẫn còn quá non nớt để múa may trước bọn đồ tể này. Sejun gật gù ghi nhận, cậu cảm thấy ấm lòng, thầm nghĩ dù miệng thì nói toàn lời cay nghiệt, nhưng thực chất anh Jaehyun đã phải chạy thục mạng từ tuyến trên về tận đây chỉ để vá lỗi và bảo vệ cậu. Một người đàn anh ngoài lạnh trong ấm chuẩn bài anime. Trận đấu tiếp tục với cường độ chóng mặt, tiếng hô tiến lên Wang Jin vang dội. Bùm, Srak Do Hyung lăn xả chuối bóng cản phá. Tiếng còi trọng tài ré lên Bright IT, trọng tài chỉ tay, Wang Jin được hưởng một quả ném biên. Sejun nhíu mày phân tích chiến thuật. Cậu nhận ra ý đồ đánh biên của Wang Jin vừa rồi đã bị đối phương hóa giải bằng một pha phạm lỗi chiến thuật vô cùng tinh quái. Khác xa với dự đoán, lối chơi pressing của Jungang bài bản và dắt hơn rất nhiều. Sơ đồ chiến thuật hiện lên, cho thấy hàng thủ Jungang luôn vây giáp với số đông. Jaehyun đứng đó, toát mồ hôi suy tính. Bất chợt, anh ngoắc tay gọi Taesik, "Này cậu kia, thử làm nhiệm vụ này xem." Taesik ngơ ngác chỉ tay vào mặt mình, "Em á." Cậu chàng tóc cam lắp bắp, bảo rằng hai anh em mình có thân thiết gì đâu mà tự dưng giao trọng trách lớn thế. Nhưng ánh mắt kiên định của Jaehyun khiến Taesik phải nuốt nước bọt. Mình phải chạy thật nhanh, cậu thầm quyết tâm. Và vút, Taesik bứt tốc stretch. Anh chàng lao đi như một cơn lốc bên hành lang cánh. Một đường truyền dài xé gió được tung ra Dung, rót thẳng xuống vị trí của Sejun. Trái bóng găm đúng vào ngực áo số 16 Dung. Nhưng khốn nạn thay, Sejun lập tức cay đắng nhận ra kịch bản cũ lặp lại. Bọn Jungang không chừa cho cậu lấy một khe hở nhỏ nhoi nào để hướng bóng lên phía trước. Sơ đồ chiến thuật cho thấy Sejun hoàn toàn bị kẹp chặt. Tiếng đồng đội gào lên, "Sejun, trả bóng về tuyến sau mau." Sejun không còn cách nào khác, đành phải truyền nhả lại phía sau DAP. Áp lực của Jungang ngày càng nghẹt thở. Cứ mỗi lần Wang Jin lùi bóng, bọn chúng lại dâng cao đội hình như một con sóng dữ. Sejun cắn răng bất lực. Đáng lẽ cậu phải là người tịnh tiến quả bóng lên phía trước, thế mà bây giờ lại bị ép phải lùi sâu về phần sân nhà. Giữa lúc hàng công Wang Jin đang bế tắc toàn tập, tiếng thét của vị vua tuyến giữa vang lên phá vỡ sự tuyệt vọng. Anh sẽ lên. Là Jaehyun Wang, cựu tuyển thủ quốc gia đã quyết định tự mình phá vỡ lớp vỏ bọc. Ánh mắt Jaehyun rực sáng như đuốc. Anh bỏ lại khu vực an toàn, lao thẳng về phía trước với tốc độ phi mã. Các cầu thủ Wang Jin ngỡ ngàng gọi tên anh, tiền bối Jaehyun. Sơ đồ lập tức biến đổi, mũi tên đỏ mang tên Jaehyun đâm thẳng vào giữa bầy sói xanh. Bốp, pass. Jaehyun vươn chân khống chế trái bóng gọn gàng trên không trung. Thấy con mồi tự chui đầu vào dọ, đám hậu vệ Jungang nhếch mép cười đắc ý. Bọn chúng hò nhau lao vào bủa vây, "Không sao cả, chúng ta đông người hơn, ép chết nó đi." Ba bóng áo đen ập đến như vũ bão, nhưng Jaehyun không hề nao núng. Anh đặt gầm giày lên trái bóng, phanh gấp Berhenti. Bụi cỏ bay tứ tung. Anh khẽ lầm bầm, cảnh cáo đám cặn bã đừng có lại quá gần mình. Và rồi, đùng, một pha chuyền bổng kết hợp với cú xoay người ở tốc độ không tưởng, trái bóng xé gió lao đi. Lốc xoáy nổi lên ngay dưới chân vị nhạc trưởng. Cựu tuyển thủ thầm nghĩ, anh vẫn chưa muốn phô diễn hết bài vở đâu, phải để dành thể lực cho những phút cuối cơ. Quá ao trình. Hai tên hậu vệ áo đen ngớ người. Trong lúc đó, bên cánh phải, bóng ma Taesik đã bắt đầu di chuyển Srak. "Này, em đến đây." Hơ hớ, cậu chàng hớn hở vẫy tay. Sự hoán đổi vị trí chóng mặt của Wang Jin làm rối loạn toàn bộ hệ thống phòng ngự đối phương. Ngoài đường biên, huấn luyện viên Jungang toát mồ hôi hột. Lão ta gào lên kinh ngạc, không thể ngờ rằng Taesik lại lén lút lẻn xuống từ phía sau lưng hàng thủ. Một pha chạy chỗ bẻ gãy bẫy việt vị hoàn hảo. Trái bóng được luân chuyển mượt mà. Taesik vươn chân bắt bước một tạp. Trước mặt cậu lúc này là sự trống trải tuyệt đối. Mình phải tận dụng tốc độ, Taesik thầm nhủ. Đôi chân cậu guồng lên như máy khâu stretch. Cậu dốc bóng đâm thẳng vào vòng cấm địa Dung. Một hậu vệ Jungang lao ra cản phá hòng bịt góc sút. Khoảng trống bị thu hẹp trong chớp mắt. Taesik nghiến răng, không còn đường truyền, cậu vung cao chân phải, hy vọng cú sút xoáy curve shot này sẽ thành công. Ánh mắt cậu toát lên sự quyết tâm cao độ. Và ram, Dung cú vung chân uy lực gam thẳng vào tâm trái bóng. Mặt cỏ bị cày xới. Trái bóng vẽ nên một đường cong hình quả chuối tuyệt mỹ xé toạc không trung, lao vút về phía góc chết của khung thành. Thủ môn của Jungang căng mắt, bay người vươn đôi găng tay ra hết cỡ pass. Một nỗ lực cản phá trong vô vọng. Phía bên ngoài, Sejun nín thở, hai tay siết chặt, đôi mắt mở to gào thét trong câm lặng, "Vào đi." Trái bóng lao thẳng vào cột dọc khung thành, mọi ánh mắt trên sân đều đóng băng tại khoảnh khắc sinh tử này. Và vút, trở lại ngay với khoảnh khắc sinh tử trên sân cỏ, trái bóng từ cú sút xoáy thần sầu của Taesik đang xé toạc không gian,
lao vút đi với quỹ đạo cong vút siêu. Mọi ánh mắt đều nín thở dõi theo. Trái bóng gầm rú lao thẳng về phía vạch vôi, thủ môn Jun Gang căng mắt, bay người vươn đôi găng tay ra hết cỡ pass hỏng cản phá. Ram, một mớ hỗn độn nổ ra ngay trước khung thành, các cầu thủ hai đội lao vào nhau như những cỗ xe tăng mất phanh rung. Bóng 2, tiếng thét thất thanh vang lên. Trái bóng nảy ra từ mớ lộn xộn đó. Không bỏ lỡ một giây, hậu vệ Jun Gang vung chân phá bóng giải nguy rung văng tít ra xa. Một tình huống thoát tim. Và Pride IT, tiếng còi trọng tài ré lên cắt ngang bầu không khí căng thẳng. Cả đội Guangxin nhảy cẫng lên ăn mừng điên dại. Bọn họ gào thét khản cổ, khẳng định chắc nịch rằng trái bóng rõ ràng đã lăn qua vạch vôi trước khi bị phá ra. Thế nhưng, vị vua áo đen lập tức giơ tay ra hiệu, dừng lại, ông ta xua tay, chưa hề công nhận bàn thắng. Cả đội Guangxin chết sững, ngớ người ra không hiểu chuyện gì. Và để củng cố kiến thức cho những khán giả mù luật, tác giả tung ngay một chiếc hình minh họa chibi siêu đáng yêu. Chốt hạ luật FIFA, bàn thắng chỉ được công nhận khi toàn bộ trái bóng đã vượt qua vạch vôi, dù chỉ còn dính 1 mm, cũng là không vào. Trọng tài chính chạy vội ra ngoài đường biên tạp để hội ý. Khán đài nín thở. Trọng tài vội vã hỏi người đồng nghiệp cầm cờ của mình xem trái bóng thực sự đã qua vạch vôi hay chưa. Nhóm T6 đứng ngoài thầm ước ao giá như giải đấu trường học này có công nghệ va thì tốt biết mấy. Thế nhưng, khốn nạn thay, trọng tài biên đổ mồ hôi, lắc đầu nguậy nguậy ghe leng. Khung cảnh lúc đó quá hỗn loạn, góc nhìn của ông ta đã bị che khuất hoàn toàn, trọng tài biên đành bất lực đẩy quả bóng trách nhiệm, để lại quyết định cuối cùng cho trọng tài chính. Một bầu không khí hồi hộp đến nghẹt thở, Sijun và T6 nhắm nghiền mắt, chắp tay cầu nguyện liên hồi, làm ơn đi mà. Kết quả có rồi, trọng tài chính hít một hơi sâu, thổi còi pre-EET và chỉ tay dứt khoát về phía vòng tròn trung tâm. Bàn thắng hợp lệ, bảng điện tử chớp nháy, Guangxin 1-0 Jun Gang, thời gian mới chỉ trôi qua 5 phút. Weha, cả đội Guangxin ôm nhau ăn mừng vỡ òa, niềm vui bùng nổ trên mọi khuôn mặt. Bàn mở tỷ số quý hơn vàng. T6 cười tủm tỉm, tự đắc giơ ngón tay lên miệng tạo dáng SHH. Cậu chàng thì thầm, đã bao lâu rồi bản thân mới lại ghi bàn nhỉ? Dáng vẻ kẻ hủy diệt làm màu hết sức. T6 lập tức bứt tốc chạy thẳng ra góc sân. Cậu chàng nhảy bật lên không trung, xoay người 180 độ tái hiện lại y hệt pha ăn mừng mang thương hiệu của siêu sao CR7. Hai chân vừa chạm cỏ, hai tay T6 vung mạnh xuống, ngửa mặt lên trời gầm lên một tiếng hu, vang vọng cả góc sân. Vâng, một pha làm màu vươn tầm thế giới của trùm tình báo. Ngay lập tức, Sijun, Do Hyung và các đồng đội từ khắp mặt sân lao đến như một cơn lốc. Bọn họ nhảy chồm lên người T6 ăn mừng điên dại. Đã bao lâu rồi cậu chàng mới lại có khoảnh khắc chói sáng rực rỡ đến thế này cơ chứ? Trận đấu được nối lại, bảng điện tử hiện lên, phút thứ 11, tỷ số vẫn đang là 1-0 nghiêng về Guangxin. Bên ngoài đường biên, trợ lý Jun Gang hoảng hốt gào thét yêu cầu các cầu thủ chơi chậm lại. Trong khi đó, trên sân, Guangxin đang dồn ép như vũ bão rung, nhịp độ trận đấu bị đẩy lên mức cực đại. Lão An Mốc Kim ngáp dài trên ghế huấn luyện, lầm bầm chê bai bộ sậu của mình đang làm quá vấn đề lên. Bọn Guangxin chỉ mới ăn rùa được một bàn thôi mà làm như sắp vô địch đến nơi vậy. Tiếng còi pre-EET lại vang lên. Trọng tài biên phất cờ Shred. T6 đã bị thổi phạt việt vị do quá ham bóng. Sijun thở hắt ra ha, cạn lời nhìn T6 đang ôm gối thở dốc. Sijun tiến lại gần, nhắc khéo người đồng đội rằng họ đang dẫn trước, cớ sao phải vội vàng cắm đầu chạy như thiêu thân vậy. Cậu nhóc phân tích, thay vì dồn sức tấn công vô tội vạ, họ nên kiểm soát nhịp độ và chơi chậm lại để nới rộng cách biệt một cách an toàn. Nhưng Ja Hyun lại nóng vội, gạt phăng ý kiến đó. Cậu ta bảo rằng lợi thế một bàn là quá mong manh, phải đánh phủ đầu để đập nát ý chí đối thủ. Rockji ngồi ngoài nghe được, cười khẩy mỉa mai thái độ vội vàng của đám danh con Guangxin. Lúc này, Nam Du mới giật mình nhận ra một sự thật đáng sợ. Nhìn sang bên kia chiến tuyến, các cầu thủ Jun Gang vẫn giữ thái độ dửng dưng, điềm tĩnh lạ thường. Bọn chúng không hề nao núng, cũng chẳng mảy may thay đổi chiến thuật dù đang bị dẫn bàn. Ian đổ mồ hôi hột. Khác xa với sự hoảng loạn thông thường, phản ứng của Jun Gang cho thấy một sự tự tin tuyệt đối. Bọn chúng chơi bóng với tâm thế sớm muộn gì tao cũng gỡ hòa được. Tại sao lại như vậy? Ánh mắt Ian lia về phía băng ghế dự bị Jun Gang. Trợ lý Lee nuốt nước bọt, là Rockji cha, nguồn gốc của sự tự tin ngạo mạn đó đến từ ếch chủ bài đang ung dung ngồi ngoài sân. Trợ lý Lee run rẩy nhận định, ngay cả khi chưa chạm bóng, sự tồn tại của một con quái vật như Rockji cha cũng đủ để thao túng tâm lý toàn bộ đồng đội trên sân. Sự hiện diện của gã như một liều doping tinh thần khổng lồ. Bất giác, huấn luyện viên Ian liên tưởng đến đội bóng của mình. Ai là người mang lại tâm lý chiến bá đạo như vậy cho Guangxin? Vừa nghĩ tới đó, Ian đã thấy Sijun đang lao đi như một tia chớp pass, gánh vác toàn bộ nhịp độ trận đấu trên vai. Quay trở lại với diễn biến căng thẳng. Đội trưởng, tiếng gọi dõng dạc cất lên. Sijun phất bóng cực mạnh về phía vòng cấm rung. Đội trưởng Taejun băng vào chuyền bóng cho Do Hyung và dứt điểm DAP. Nhưng thủ môn Jun Gang đã phán đoán trước, xoạc bóng cản phá tàn nhẫn, trái bóng văng ra đường biên ngang.
trọng tài chỉ tay, phạt góc cho Wang Jin. Cơ hội bằng vàng để nhân đôi cách biệt, Si-jun khom người, đặt bóng xuống góc sân. Đám đàn anh lại gần, thì thầm một ý đồ táo bạo, hay là chúng ta thử áp dụng bài đó một lần xem sao. Nghe đề xuất, Si-jun lập tức phản đối kịch liệt. Cậu nhắc nhở rằng bài đánh góc đó chưa hề được thực hành thuần thục, mang ra xài ở trận cầu sinh tử này là quá mạo hiểm. Nhưng máu liều của Do Hyun đã nổi lên, anh cười ha hả, đập tay tán thành. Do Hyun cho rằng dù sao họ cũng đang dẫn trước, lấy bài tủ ra dọa cho bọn Jun Gang khiếp vía một phen cũng đáng để đánh cược. Si-jun kiên quyết lắc đầu. Cậu nhóc lấy kim bài miễn tử ra dọa, nhắc lại lời huấn luyện viên Ian đã cấm tiệt việc tùy tiện thử nghiệm chiến thuật trên sân. Bị lôi ông xếp đầu cà rốt ra dọa, Sung Tích bĩu môi chê bai Si-jun là đồ cứng đầu, bảo thủ y hệt ông thầy. Và thế là một giải pháp chuyên môn mang tầm cỡ vũ trụ được đưa ra để giải quyết mâu thuẫn chiến thuật. Vâng, các bạn không nhìn nhầm đâu, kéo, búa, bao. Ba thanh niên trụng đầu vào nhau oẳn tù tì ngay trước chấm phạt góc. Hậu vệ Jun Gang đứng ngoài nhìn mà cạn lời, lầm bầm chửi thề lũ danh con này bị điên hết rồi. Kết quả, Si-jun và Sung Tích ra búa, Do Hyun ra bao, hai đánh một khâu chột cũng què. Si-jun nhăn nhó ăn vạ, oán trách hai đứa nhóc hợp mưu ức hiếp người già. Tấu hài đến thế là cùng. Cuối cùng, Si-jun vẫn là người nắm quyền quyết định. Cậu nhóc lẩm bẩm tự nhủ, nếu đá hỏng quả này chắc chắn sẽ bị sếp Ian tế sống cho xem. Nhưng mình buộc phải ghi bàn. Ánh mắt Si-jun rực lửa quyết tâm. Đám bạn thì thầm vào tai nhau. Ja-hyun đứng sau chả hiểu mô tê gì cả. Thủ môn Chun Gang vạch sẵn kế hoạch hoàn hảo trong đầu, mục tiêu là nhắm vào góc xa, cột 2, đừng quên đám hậu vệ băng lên từ phía sau. Trọng tài thổi còi. Thời khắc quyết định đã điểm, Si-jun lấy đà, vung chân Seung vẽ một đường cong tuyệt mỹ cắt ngang bầu trời sân vận động. Trái bóng gầm rú lao đi mang theo niềm hy vọng của toàn đội Wang Jin. Nhưng khoan đã, ống kính máy quay bất ngờ khựng lại, hãy tua ngược thời gian về quá khứ một chút. Tại sân tập Wang Jin vài ngày trước, cậu nhóc mỏ hỗn Do Hyun đang hớn hở ra mặt. Cậu tự tin nài nỉ huấn luyện viên Ian, xin phép cho toàn đội được tung bài tủ đá phạt góc này vào thực chiến ở giải đấu chính thức. Thế nhưng, đáp lại sự hào hứng đó là một gáo nước lạnh buốt xương. Cáo giả Ian khoanh tay, khuôn mặt nghiêm nghị, thẳng thừng từ chối. Anh đánh giá thực dụng rằng, một pha dàn xếp phức tạp và cần sự phối hợp đông người như vậy có tỷ lệ thành công trên sân cỏ thực tế là quá thấp. Ian nhắc nhở đám học trò, cơ hội tấn công không phải là thứ để đem ra chơi trò may rủi. Anh ra lệnh cấm tiệt bọn họ mang cái trò mạo hiểm này ra thi triển ở giải đấu quan trọng. Vút, trở lại với hiện tại, ngay tại chấm phạt góc, bất chấp lệnh cấm sắt đá của ông thầy đầu cà rốt vang vảng trong đầu, Si-jun vẫn quyết định chơi tới bến. Cậu nhóc lẩm bẩm tự nhủ, bóng đá không phải lúc nào cũng tuân theo lý thuyết của xác suất. Sự đột biến mới là vũ khí hủy diệt nhất, cậu đặt trọn niềm tin vào đám đàn anh đang chạy chỗ trong vòng cấm. Si-jun nghiến răng, vung chân sút cực mạnh Seung, trái bóng vẽ một đường cong tuyệt mỹ xé toạc bầu trời, nhắm thẳng về phía cột xa đúng như kế hoạch phản nghịch của ba anh em. Khung thành Jun Gang trao đảo, trái bóng sượt qua tay thủ môn Seok. Quỹ đạo bóng hoàn toàn nằm ngoài dự tính của hàng thủ áo đen. Bóng rơi lộn xộn trong vòng cấm rung, thủ môn Jun Gang tái mặt. Gã trợ lý Đông Su đứng ngoài đường biên trợn tròn mắt, mồ hôi vã ra như tắm, cột gần ư, không lẽ bọn chúng định. Bóng mắc vào lưới bên hông à, lão An Mốc Kim béo lẩm bẩm trong nghi hoặc ta táp, gã tưởng rằng pha xử lý đó đã kết thúc trong vô hại. Rocky ngồi cạnh nhếch mép cười khẩy ha. Lão thè lưỡi liếm mép, ra vẻ coi thường, tao biết ngay mà. Lũ nhãi danh điên khùng chỉ thích làm màu. Rem, lưới rung lên bần bật, tiếng gào thét ăn mừng vỡ òa xé toạc không gian. Weah, toàn bộ băng ghế dự bị Wang Jin nhảy cẫng lên ôm nhau sung sướng tột độ. Bàn thắng, bàn nhân đôi cách biệt, cả sân vận động như nổ tung. Bảng điện tử chớp nháy, Wang Jin 2-0 Jun Gang, thời gian thi đấu, phút thứ 9 hiệp 1. Do Hyun và Si-jun ôm chầm lấy nhau, cười ngặt nghẽo he he. Si-jun thở phào nhẹ nhõm, lau mồ hôi bảo, ông thầy cà rốt chắc chắn sẽ nổi điên, nhưng mà bóng đá thì quan trọng nhất là kết quả mà, ổng không có cớ gì để chửi tụi mình đâu ha. Thật là những đứa học trò trời đánh. Nhưng khoan đã, liếc ra ngoài đường biên xem, trái ngược với sự sung sướng của lũ học trò, huấn luyện viên Ian mặt mày đen như đít nồi, cáo già nhăn nhó, nghiến răng cảnh kẹt cực kỳ khó chịu. Dù bàn thắng đã được ghi, nhưng việc đám danh con dám công khai làm trái lệnh cấm của ông trên sóng trực tiếp thật sự khiến ông tức điên. Lát nữa về phòng thay đồ thế nào cũng có một trận cuồng phong cho xem. Trợ lý Ly toát mồ hôi hột, vội vàng xoa dịu ông sếp khó tính, thôi nào sếp ơi, dù sao thì bóng cũng vào lưới rồi, kết quả là quan trọng nhất mà. Vâng, một pha tấu hài xoa dịu đi vào lòng đất. Cùng lúc đó, bên kia chiến tuyến, bầu không khí của Jun Gang lại tĩnh lặng đến rợn người. Ác thú đã không thể ngủ yên được nữa. Rocky cha nhếch mép, từ từ cởi phăng chiếc áo dự bị Seok. Gã bắt đầu xoay cổ, bẻ khớp tay rôm rốp khởi động. Sự hiện diện của gã bên ngoài đường biên tỏa ra một luồng sát khí ngùn ngụt, khiến bầu không khí toàn sân lập tức trở nên ngột ngạt. Trận đấu tiếp tục với nhịp độ dồn dập, trái bóng lại tìm đến chân của nhạc trưởng Si Jun An.
Cậu nhóc dẫn bóng lao lên, đôi mắt mở to như radar quét toàn bộ mặt sân Seoul. Tuyệt vời, nhãn quan chiến thuật thiên bẩm giúp Sejun nhìn thấu mọi kẽ hở. Cậu nhận ra Wang Jin đang có một thế trận phản công hoàn hảo. Jongwan, Do Hyung và đội trưởng Taejun, cả ba mũi nhọn đều đang băng lên ở những vị trí cực kỳ thoáng đãng. Ba phương án tấn công xé toạc hàng thủ Jungang bày ra trước mắt. Truyền cho ai đây? Đầu óc Sejun chạy số liên tục. Sự hào hứng dâng trào tột độ. Thế nhưng, chính lúc này, bi kịch ập đến, chính vì nhãn quan quá rộng, chính vì nhìn thấy quá nhiều lựa chọn ngon ăn cùng một lúc, tâm trí Sejun đã rơi vào cái bẫy của sự do dự. Chỉ một tích tắc phân vân nên truyền cho ai, nhịp xử lý của Sejun đã bị chậm lại một nhịp chí mạng, cậu vung chân truyền bóng rung, nhưng lực đi quá nhẹ và thiếu dứt khoát. Bắt bài rồi, hậu vệ Jungang đâu phải những gã bù nhìn, đường truyền quá chậm, một cái bóng áo đen lao ra cắt phăng quỹ đạo trái bóng gọn gàng Struck, quyền kiểm soát đổi chủ trong sự ngỡ ngàng của Sejun. Lên, phản công, tiếng gào thét của Jungang vang vọng, trái bóng được phất dài lên tuyến trên rung, bọn áo đen tràn lên như một cơn lốc màu đen. Hàng thủ Wang Jin báo động đỏ, khung cảnh trên sân lúc này là 3 đánh 3, một tình huống phản công sắc lẹm xé toạc đội hình đang dâng cao của Wang Jin. Các hậu vệ Wang Jin hụt hơi lao về cứu giá, thủ môn bay người trong tuyệt vọng rung, nhưng đã quá muộn, bùm, lưới rung lên, một cú dứt điểm lạnh lùng găm thẳng vào khung thành. Bảng điện tử nhảy số, Wang Jin 2-1 Jungang, khoảng cách bị rút ngắn một cách cay đắng. Khán đài xôn xao, gió đã thực sự đổi chiều. Trên sân cỏ, Sejun suy sụp hoàn toàn. Cậu nhóc cắn chặt môi, hai tay chắp lại trước ngực cúi đầu tạ lỗi với các đàn anh. Cậu nghẹn ngào tự trách, em xin lỗi, là lỗi của em. Đường truyền của em quá tệ, làm lỡ hết nhịp của mọi người. Đội trưởng Taejun và các đàn anh vội vã chạy đến vỗ vai an ủi, bảo cậu nhóc đừng tự dằn vặt, họ vẫn đang dẫn trước cơ mà. Tinh thần của Wang Jin vẫn chưa hề vỡ vụn. Nhưng sâu thẳm trong ánh mắt Sejun, nỗi ám ảnh bắt đầu nhen nhóm. Cậu nhận ra bài học khắc nghiệt của bóng đá, ở đẳng cấp này, một tia do dự nhỏ bé nhất cũng phải trả giá bằng máu. Và để chốt hạ cho chuỗi bi kịch tâm lý đó, tiếng còi thay người vang lên lanh lảnh pre-EIT, trọng tài phất cờ về phía đường biên. Sejun ngước mắt lên, một cái bóng sừng sững bước vào mặt cỏ, khí trường áp đảo vạn vật tỏa ra nghẹt thở. Bùm, một dòng thông báo khiến người xem phải nổi da gà. Hiệp 1, phút thứ 16, ác thú Rocky Cha chính thức vào sân. Và rồi, chớp mắt một cái, bảng tỷ số đã nhảy vọt, Wang Jin 2, Jungang 2, chuyện quái quỷ gì thế này, mới phút thứ 19 thôi đấy, kẻ vừa ghi bàn không ai khác, chính là con ác thú Rocky, gã giơ ngón tay, ngạo nghễ ăn mừng với điệu siêu quen thuộc. Một màn chào sân không thể khét lẹt hơn. Cả đội hình Wang Jin đứng chết chân như trời trồng, Do Hyung trố mắt không tin vào những gì mình vừa thấy. Đồng tử của Sejun co rút lại vì kinh hoàng. Cậu nhóc lắp bắp trong tâm trí, tự hỏi cái tình huống quái đản gì vừa xảy ra thế này, thế trận đảo chiều quá nhanh, não bộ của Wang Jin còn chưa kịp tải xong dữ liệu. Đạo diễn, hãy quay chậm lại tình huống vừa rồi một chút nào, rõ ràng Wang Jin mới là đội đang có bóng và tổ chức phản công cơ mà, bọn họ dâng lên cực kỳ nhịp nhàng. Nhưng bùm, một pha chặn đứng đột ngột từ hàng thủ Jungang. Bóng văng ra, Tae-sik gào lên xin bóng, khoảng trống mở ra thênh thang trước mặt, Do Hyung ngay lập tức tung đường truyền dọn cỗ, đẹp như tranh vẽ, nhưng vút, một bóng đen lao lên như chiếc xe lu đứt phanh, cầu thủ Jungang nhanh chân chọc khe xé toạc hàng tiền vệ. Và kẻ đón bóng là Rocky, tốc độ tăng tốc của gã vượt ngoài mọi định luật vật lý. Cầu thủ phòng ngự Wang Jin liều mạng chuối bóng cản phá, vô ích, dẹt, cứ như một bóng ma, Rocky đẩy nhẹ bóng, gặt vặn sườn đối thủ dễ như ăn kẹo, hàng thủ Wang Jin bị xé nát chỉ trong một tích tắc. Tae-sik phẫn nộ gào thét, tự hỏi vì sao bóng lại bị cướp ngay ở cái vị trí tử huyệt đó. Không chần chừ một nhịp nào, Rocky vung chân, đùng, lưới của Wang Jin rung lên bần bật trong sự bất lực hoàn toàn. Quá nhanh, quá nguy hiểm. Trở lại với thực tại, Do Hyung nghiến răng chửi thề, trách cứ hàng thủ sao lại lơ đễnh đến thế. Bọn họ hoàn toàn không nhận ra sát thủ đã áp sát. Gã cầu thủ phòng ngự ôm mặt uất ức, thanh minh rằng cú sút đó thực sự bị che khuất tầm nhìn, mọi thứ diễn ra chớp nhoáng như một tia sét. Ác mộng mang tên Rocky chỉ mất đúng 3 phút kể từ khi vào sân để xé lưới đối thủ. Gã lững thững đi ngang qua Sejun, vỗ nhẹ lên vai cậu nhóc, buông lời thì thầm của ác quỷ, nhóc vẫn có thể bỏ chạy mà, đừng bắt tao phải chờ quá lâu nhé. Hả? Sejun điếng người, áp lực quỷ quái gì thế này? Ánh mắt Rocky sắc lẹm, gã lạnh lùng cảnh cáo rằng nếu Sejun cứ mãi do dự, sự khắc nghiệt của sân cỏ sẽ ném cậu ra ngoài đường cái lúc nào không hay. Sự hiện diện của ác thú Rocky tỏa ra thứ sát khí nghẹt thở, đè bẹp nhuệ khí của bất cứ kẻ nào dám đứng chung sân. Tác giả bắt đầu giải thích cho chúng ta hiểu thế nào là quyền lực tuyệt đối đây. Đội hình của Jungang thực chất vận hành xoay quanh thứ khí chất thủ lĩnh độc hại của Rocky. Trong thế giới thể thao bạo liệt này, vận động viên nào chẳng mang trong mình máu cạnh tranh, ai chẳng muốn đạp lên kẻ khác để chứng tỏ bản thân mình. Nhưng đời đâu như là mơ, giữa chốn xa trường, đôi khi bạn sẽ va phải những tài năng đồ sộ như một bức tường thành không thể vượt qua.
Đối diện với kẻ mạnh hơn, bản ngã trỗi dậy, cảm giác tự ti và đố kỵ bắt đầu gặm nhấm tâm can. Dù vậy, nếu vấp ngã mà mục tiêu chỉ cách một tầm với, chỉ cần nỗ lực thêm một chút, nhón chân lên một chút, quả bóng tưởng chừng xa vời vẫn có thể chạm tới. Đó là hy vọng, là động lực để những kẻ bám đuổi tiếp tục cắn răng mà chạy. Nhưng, lại là chữ nhưng trà bá, ác thú Rocky thì không nghĩ vậy. Tư duy của gã bệnh hoạn hơn nhiều, gã cho rằng cái thứ tài năng mà cứ nỗ lực là đuổi kịp ấy, chỉ là đồ xoàng xĩnh, tài năng tầm thường thì chỉ tạo ra sự ghen tị rác rưởi. Vậy, nếu đó là một loại siêu năng lực vượt ra ngoài giới hạn chịu đựng của con người thì sao? Tưởng tượng xem, có thằng điên nào lại đi cay cú với sức mạnh của một con gấu xám, hay có ai đi đố kỵ với độ dễ thương của một chú mèo con không? Không đời nào. Bởi vì khoảng cách lúc này đã quá lớn, lớn đến mức đố kỵ biến thành tôn thờ, lũ cầu thủ run gang ngước nhìn Rocky không khác gì một vị thần giáng thế. Được mặc chung màu áo, được sải bước vinh quang cùng một con quái vật vô song, bọn chúng cởi bỏ mọi sĩ diện, chỉ còn lại sự tự hào đến run rẩy. Và đó, thưa quý vị, chính là nền tảng cốt lõi tạo nên thứ quyền lực thao túng tâm lý tột cùng của lã bố Rocky cha. Chuyển cảnh về băng ghế huấn luyện của phe Jun Gang nào, góc khuất tăm tối nhất của sân cỏ là đây chứ đâu. Trợ lý Đông Su đổ mồ hôi hột, rụt rè tiến đến hỏi huấn luyện viên trưởng An Mốc Kim. Gã lúng túng nhắc lại chuyện cái khoản tiền thưởng béo bở mà ác thú Rocky vừa lớn tiếng đòi hỏi. Gã thắc mắc liệu điều đó có thật không. Lão béo An Mốc quay lại, ánh mắt nhìn Đông Su như nhìn một đống rác. Lão chửi thầm một tiếng thật đáng xấu hổ, rồi khẽ nhếch mép. Khi Đông Su hỏi khoản tiền đó lớn cỡ nào, An Mốc cười khẩy. Lão phẩy tay bảo, với Rocky, chừng đó chỉ là tiền tiêu vặt thôi, đừng có lo, mọi thứ sẽ được bòn rút và hợp thức hóa bằng quỹ hoạt động của đội bóng. Rút ruột công quỹ một cách trắng trợn và tởm lợm. Đến nước này thì Đông Su cũng phải chùn bước. Đối diện với sự thối nát tột cùng và quyền lực tuyệt đối của Rocky, gã trợ lý bất tài cúi gập người. Gã lý nhí nói rằng có lẽ giới hạn của gã chỉ đến đây thôi, xin cảm ơn tiền bối vì tất cả. Ái chà, định cúp đuôi bỏ chạy sao? Nhưng chạy đi đâu cho thoát, huấn luyện viên Kim, này Đông Su. Lão An Mốc gắt gỏng gọi giật ngược lại. Lão trừng mắt, mắng thẳng vào mặt Đông Su, đồ ngu, mày nghĩ mày có thể trở thành cái thá gì hả? Cha chúa thật sự. Lão sát thêm muối vào lòng tự trọng rách nát của Đông Su bằng một câu chí mạng, giá trị của mày, thậm chí còn chẳng bằng cái thằng nhóc con kia. Phải, gã trợ lý này trong mắt lão An Mốc cũng chỉ là một con tốt thí, giá trị còn thua cả lũ nhóc dùng tiền mua suất đá chính. Nhục nhã ê chề, Đông Su chỉ biết tái mặt, cắn răng câm lặng. Đúng là một tập thể bù nhìn. Lại bẻ lái ra chảo lửa trung tâm nào, hiệp 1, phút thứ 27, không khí đang căng như dây đàn, một tình huống không chiến cực kỳ ác liệt, sút, cẩn thận. Cầu thủ hai bên gầm rú, lao vào nhau như những cỗ xe tăng. Quả bóng nảy bổng lên bầu trời xanh ngắt. Thể lực cạn kiệt nhưng ý chí thì đang rực cháy, các pha va chạm nảy lửa liên tiếp nổ ra. Đoạt bóng, mất bóng, lại đoạt bóng, nhịp độ trận đấu bị đẩy lên mức cuồng nộ, bốp, một pha vung chân phá bóng giải vây cực mạnh. Nhưng có vẻ Wang Jin đang bế tắc toàn tập, Do Hyung ôm đầu vò tóc đầy ức chế. Bọn họ liên tục tổ chức hãm thành, mồ hôi đổ như tắm nhưng không tài nào chọc thủng được thế trận. Lý do là gì? Sức tấn công tuyến trên bị giảm sút trầm trọng vì bọn họ đang phải hy sinh tới 3 người chỉ để theo kèm một mình con ác thú Rocky. Và đáng sợ hơn cả, ánh mắt Sejun khóa chặt lấy Rocky. Cậu nhóc nhận ra điều bất thường, quái vật hoàn toàn không lùi về phòng ngự, cũng chẳng thèm chủ động tấn công. Lối đá hời hợt cứ như thể gã, chẳng buồn ghi thêm bàn thắng nữa. Bóng ma của Rocky lại một lần nữa lướt qua Sejun. Gã nhếch mép, lặp lại câu thì thầm của tử thần, nhóc vẫn có thể bỏ chạy cơ mà, đừng để tao chờ quá lâu. Hả? Sejun dùng mình ớn lạnh, trái tim cậu đập liên hồi khi mảnh ghép cuối cùng được nối lại. Cậu nhóc cuối cùng cũng hiểu ra mục đích thực sự của Rocky, cảm giác này giống hệt như con mồi đang bị dồn vào chân tường, quái vật không bộc lộ hết sức mạnh vì nó có niềm tin tuyệt đối rằng nó có thể tóm gọn con mồi bất cứ lúc nào nó muốn, không hề có một chút tôn trọng nào ở đây, gã đang nhổ toẹt vào nỗ lực của Wang Jin. Ánh mắt Rocky híp lại đầy ngạo nghễ, thao túng tâm lý toàn bộ đội hình đối thủ. Đây không còn là một trận bóng đá nữa, đây là trò vờn chuột khát máu của kẻ đi săn. Sejun mở to đôi mắt đầy kinh hãi. Kể từ khi bắt đầu chơi bóng đá, đây là lần đầu tiên cậu nhóc nếm trải thứ cảm giác rợn tóc gáy này từ tận đáy lòng. Chẳng lẽ chỉ vì đối thủ là Rocky cha thôi sao? Ác thú nhếch mép cười khẩy, ánh mắt nhìn thấu tâm can, cậu bé mũm mĩm nhạy bén thật đấy. Lời thì thầm của ác quỷ như đóng băng mọi giác quan. Không được, Sejun vội vã đảo mắt đi nơi khác, cố gắng thoát khỏi sự kìm kẹp tâm lý tàn độc này. Cậu nhóc nhìn sang phía đội trưởng Taejun và đàn anh Do Hyung. Tình hình đang tồi tệ hơn bao giờ hết. Kể từ lúc con quái vật đó bước vào sân, đội hình phòng ngự của Wang Jin đã vỡ vụn, bọn họ buộc phải lùi vạch phòng tuyến xuống cực thấp. Tốc độ đột phá của Rocky là thứ vượt ngoài ranh giới vật lý. Ở ngoài đường biên, trợ lý Lee đang đổ mồ hôi hột, khuôn mặt tái mét nhìn cục diện trên sân. Anh ta lắp bắp thốt lên, tên đó thực sự quá nguy hiểm, chỉ vì một thằng nhóc đó thôi mà đội hình phòng ngự của chúng ta đang hoàn toàn vỡ vụn.
Đứng cạnh anh ta, huấn luyện viên trưởng, cáo giả Ian khoanh tay, ánh mắt sắc lạnh như dao cạo. Ông nhếch mép phân tích cục diện. Khi sức tấn công của kẻ địch mạnh lên một cách áp đảo, mũi nhọn duy nhất mà bọn chúng hướng tới chính là thằng nhóc đó. Phải, lối chơi của Jungang lúc này chẳng có gì khác ngoài việc nhồi bóng và phụ thuộc hoàn toàn vào màn trình diễn cá nhân của ác thú Rocky. Để đối phó với một tiền đạo có lối chơi hoang dã, vứt bỏ mọi quy tắc như vậy, Wang Jin cũng phải dùng độc trị độc. Đó chính là lý do vì sao tiền bối De Wang lại khao khát đưa tóc lá Jaehyun vào đội tuyển quốc gia đến thế. Ở thời điểm hiện tại, khi hệ thống chiến thuật bị xé nát, Ian đành phải đặt toàn bộ ván cược vào kỹ năng cá nhân của lũ trẻ nhà mình. Trợ lý Lee nuốt nước bọt ực một cái. Ở cái mặt bằng bóng đá cấp 3 này, trình độ của Rocky cha thực sự đã nằm ở cái tầm vũ trụ con mợ nó rồi. Ian lạnh lùng liếc mắt sang, buông một câu răn đe, ăn nói cho cẩn thận đấy, nói gở lại thành sự thật bây giờ. Thế nhưng, ẩn sau vẻ ngoài bình tĩnh ấy, sâu thẳm trong thâm tâm cáo già Ian cũng đang căng như dây đàn. Dù hỏa lực tấn công của Wang Jin không hề yếu, nhưng đối mặt với một con quái vật ao trình hoàn toàn thế này, hôm nay, ông thực sự không dám chắc về một chiến thắng. Vâng, thưa quý vị, sự tàn khốc của thể thao là đây, gặp kẻ mạnh hơn, bạn chỉ có thể cắn răng mà chiến. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, trên mặt cỏ xanh, đâu phải mọi tài năng đều bộc lộ rõ ràng ngay từ những phút đầu. Bọn nhóc Wang Jin vẫn còn những vùng tiềm năng chưa được khai phá hết cơ mà. Bùm, trận đấu tiếp tục với nhịp độ cuồng nộ, bóng này bổng lên không trung. Bọn chúng định đột phá trực diện ư? Không, khu trung tuyến đã bị khóa chặt rồi, bọn chúng chuyển hướng sang hai biên. Bốp, dẹt, những pha chùi bóng, tranh chấp nảy lửa nổ ra liên tiếp, các cầu thủ Wang Jin lao vào cản phá như những chiến binh cảm tử. Chết tiệt, bằng mọi giá phải chặn hắn lại. Một pha vung chân phá bóng giải vây xé gió, sút, bốp, lại bị chặn, không chịu lùi bước, Wang Jin tổ chức phản công chớp nhoáng và đội trưởng Taejun gầm lên dũng mãnh, tung đòn kết liễu, thành công rồi. Phút 32 của hiệp 1, góc quay lướt qua màn ăn mừng của Wang Jin và hãy nhìn lên bảng tỷ số kìa, hả? Wang Jin 3, Jungang 2, chuyện quái quỷ gì đã xảy ra trong lúc chúng ta chớp mắt vậy? Một màn rượt đuổi tỷ số điên rồ, Wang Jin đã vươn lên dẫn trước, thắp lại ngọn lửa hy vọng. Ác thú Rocky huýt sáo thong dong, ánh mắt lóe lên sự xảo quyệt. Hắn đang tính giở trò quỷ gì đây? Ái chà, thuyết âm mưu bắt đầu, con quái vật này đột nhiên lùi sâu, biến bản thân thành mồi nhử lôi kéo toàn bộ hệ thống phòng ngự của Wang Jin, đòn sát thủ thực sự lại đến từ tuyến 2. Đùng, một đường chọc khe sắc lẹm xé toạc mặt cỏ, phía trước có tận 2 hậu vệ cơ mà. Dẹt, lũ cầu thủ Jungang vẫn nhắm mắt nhắm mũi sút bóng xuyên qua khe hẹp, cố chịu đựng thêm chút nữa. Sijun. Bốp, lại là một pha va chạm giận người, nhạc trưởng bé nhỏ Sijun bị huých văng tứ tung, ngã nhào xuống mặt cỏ. Do Hyung gào lên phẫn nộ, lũ điên, thể trạng của Sijun vốn mỏng manh như thủy tinh, bọn mày chỉ cần đẩy nhẹ là thằng bé ngã rồi. Càng tức giận, hàng thủ Wang Jin càng để lộ sơ hở. Quả bóng văng ra, băng ghế ban huấn luyện lại phân tích, thông thường, chẳng ai dạy dột thực hiện đường chuyền trong một tình thế nguy hiểm bị bao vây như vậy. Nhưng, con ác thú Rocky thì không ngần ngại làm vậy, hắn lao thẳng vào giữa vòng vây 4 đánh 1, tự tin dùng sức mạnh cơ bắp tuyệt đối để nghiền nát mọi thứ cản đường. Bài toán đã quá rõ ràng, để đánh bại Jungang, mục tiêu duy nhất cần triệt hạ chính là Rocky cha. Ai mà chẳng biết điều đó hả ông chú đầu cà rốt, nhưng vấn đề là, cản hắn bằng niềm tin à? Lão béo An Mốc Kim ngửa cổ cười khả ố ngoài đường biên. Trong mắt Rocky, 3 cái chiến thuật hay bẫy việt vị rác rưởi kia là vô nghĩa, bởi vì bản thân hắn chính là chiến thuật. Dẹt, đùng, phút 40 của hiệp 1, tốc độ như một cơn lốc, lưới của Wang Jin lại rung lên bần bật, vút, bảng tỷ số lạnh lùng cập nhật, Wang Jin 3, Jungang 3, lại san bằng tỷ số, phản xạ phi nhân loại của con quái vật này cứ như thể hắn đã đọc được trước tương lai, biết tổng quả bóng sẽ nảy về đâu. Ác thú liếc nhìn sự hoảng loạn của các cầu thủ Wang Jin, ném ra một câu mỉa mai tàn độc, lũ rác rưởi tụi mày, nãy giờ quá thong dong vì chưa cảm nhận được sự nguy hiểm đúng không? Cuộc chơi của tao giờ mới đến hồi kết. Khung trời bao la, mây trắng lững lờ trôi, nhưng dưới sân là một trận chiến đẫm mồ hôi. Phút 45+2, khoảnh khắc bù giờ cuối cùng của hiệp 1, đôi chân của các cầu thủ đã nặng như đeo chì. Bốp, lại một pha va chạm nảy lửa, dẹt, trọng tài tuýt còi lạnh lùng, lỗi rồi. Trời đất ơi tin được không, phạt trực tiếp cho Wang Jin, cự ly 23m, một cơ hội bằng vàng ròng, thời tới cản không kịp he hơ. Do Hyung xoa tay cười gian xảo, bắt tay ăn mừng sớm với đồng đội. Cậu nhóc Sijun thở dốc, ân cần hỏi thăm xem cổ chân của đàn anh đã ổn chưa. Vẫn chưa bình phục hoàn toàn đâu đấy nhé. Sung Tích xua tay, vỗ ngực tự tin gáy to, yên tâm đi nhóc, lát nữa anh mày sẽ ổn thôi. Hôm nay anh cảm thấy nhân phẩm mình cực kỳ bùng nổ, kẻ sút phạt chính là anh đây. Mới được quả phạt mà đã làm màu quá đáng. Do Hyung đứng cạnh trướng mắt quá liền xông vào cà khịa, ông bớt ảo tưởng đi, nếu không có Sijun thì tôi mới là người sút tiếp theo nhé. Việc của ông là đứng đó bảo vệ cái thằng nhóc đeo băng đô kia kìa. Lại chúa tôi, hai cái miệng hỗn nhất Wang Jin lại cãi nhau chí chóe, móc mỉa việc đối phương sút xịt để tranh giành quyền đá phạt giữa lúc ngàn cân treo sợi tóc. Và rồi,
Mọi tiếng ồn như bị hút vào một lỗ đen. Sijun bước lên phía trước, ánh mắt cậu nhóc rực sáng, kiên định lạ thường. Em sẽ là người sút quả bóng này. Hả? Cả hai ông kẹ Do Hyung và Tae-sik đơ mặt, cằm rớt xuống tận đất. Từ phía xa, ác thú Rockji nheo mắt đầy hứng thú nhìn con mồi bé nhỏ đang dám nhe nanh đáp trả mình. Sijun cắn chặt răng, nắm tay cuộn tròn nổi đầy gân xanh. Lời thề vang lên đanh thép trong tâm trí cậu nhóc, với cơ hội đá phạt này, mình bắt buộc phải ghi bàn. Trở lại với mặt cỏ, Tae-sik bật cười hề hề, nhắc nhở Sijun rằng cậu nhóc vẫn đang nằm bẹp dưới đất và tay thì ôm chặt lấy vai đau đớn kìa. Đừng có cố quá thành quá cố, cứ để cơ hội này cho đàn anh lo. Không, Sijun kiên quyết từ chối. Cậu nhóc chống tay gượng dậy, khẳng định mình sẽ tự tay dứt điểm. Sự kiên quyết này khiến Do Hyung nhíu mày. Gã tiền đạo tóc xù thắc mắc, liệu có phải thằng bé đang cố gắng thể hiện vì sự xuất hiện của tóc lá Jaehyun không? Sijun cúi gằm mặt, lắp bắp trong suy nghĩ. Không, cậu cũng không biết nữa. Một cảm giác khó chịu, bứt rứt đang dâng trào trong lồng ngực mà cậu chẳng thể gọi tên. Từ trước đến nay, Sijun chưa từng trải qua thứ cảm xúc này. Rockji ở đằng xa lại buông lời thì thầm của tử thần, mày có thể bỏ chạy mà, nhóc. Có phải Sijun đang sợ hãi trước sức mạnh áp đảo của đối thủ? Có phải cậu đang bị chế giễu đến mức mất trí? Không, ánh mắt Sijun rực sáng. Cậu mở to mắt, phủ nhận hoàn toàn điều đó. Lý do thực sự đang cuộn trào trong tâm trí cậu nhóc. Những đoạn hồi tưởng vỡ òa, Sijun nhớ về những ngày tháng toàn đội Wangjin cùng nhau đổ mồ hôi, sôi nước mắt. Những tiếng gầm thét, những giọt nước mắt uất ức của các đàn anh khi cố gắng bảo vệ đội bóng. Tất cả những nỗ lực tột cùng đó, giờ đây, dưới cái nhìn ngạo mạn của kẻ sở hữu tài năng phi lý kia, lại trông thật rẻ mạt làm sao. Rockji thở dài cợt nhả, như muốn nói rằng mọi sự cố gắng của lũ tầm thường chúng mày đều là vô nghĩa. Và đó chính là nguồn cơn. Sijun nghiến răng, nở một nụ cười đầy phẫn nộ. Không phải vì nỗi đau thể xác, mà là ngọn lửa tức giận. Cậu muốn bảo vệ lòng kiêu hãnh của những người đồng đội, không chần chừ thêm nữa. Sijun vùng chân, vút. Đùng, quả bóng xé gió lao đi, một quỹ đạo cong hoàn hảo, quả bóng lượn qua hàng rào, hướng thẳng vào góc chết của khung thành. Ở bên ngoài, Tae-sik phấn khích gào lên, vào chắc rồi, cứ nhìn mà xem. Ác thú Rockji cũng phải nhướng mày, thầm khen ngợi một quỹ đạo không tồi. Thủ môn Jungang tung người bay hết cỡ, reng, đùng, không thể tin được, bóng dội thẳng vào cột dọc và bật ra ngoài. Đám cầu thủ Wangjin há hốc mồm kinh hãi, Sijun sững sờ. Đỉnh cao của hy vọng vừa chạm tay đã vỡ vụn thành mây khói. Thủ môn đối phương đã thành công cản phá đòn sát thủ, đội trưởng Taejun gào thét trong tuyệt vọng, quả đó hướng thẳng vào góc cao rồi cơ mà, sao có thể chứ? Nhà trưởng bé nhỏ chết lặng, nỗ lực dứt điểm mang theo toàn bộ niềm tự hào của cậu đã thất bại. Chớp mắt một cái, ác thú đã bắt đầu di chuyển. Tae-sik nghiến răng phân tích, cú sút của Sijun có độ chính xác cực cao, nhưng tốc độ lại quá chậm. Đối với một kẻ có phản xạ phi thường như Rockji, việc cản phá là quá dễ dàng khi quỹ đạo đã bị bắt bài. Rockji giơ ngón tay, đắc ý châm chọc rằng cú sút của số 16 vẫn còn non xanh lắm. Wangjin lập tức hoảng loạn, mọi người đã bị bắt bài, pha hỏng ăn vừa rồi đã khiến Wangjin đánh mất đi vũ khí bất ngờ nhất, họ tung toàn bộ sức lực nhưng không thể xoay chuyển cục diện trong những giây cuối cùng. Bùm, tiếng còi vang lên, hiệp một kết thúc, tỷ số trên bảng điện tử vẫn đóng băng ở mức 3-3. Một hiệp đấu vắt kiệt cả thể lực lẫn tinh thần của hai bên. Giờ nghỉ giải lao, các cầu thủ Wangjin lê bước về khu vực kỹ thuật, mồ hôi nhễ nhại. Sijun gục đầu, tự trách bản thân. Các đàn anh vỗ vai an ủi, khẳng định mọi người đã làm rất tốt khi cầm hòa được đội hạng 2. Nhưng ai cũng hiểu, Rockji cha thực sự là một tên điên, làm sao cản nổi hắn đây, phải cần ít nhất 3 người mới theo kèm nổi con quái vật đó. Giữa bầu không khí căng thẳng, Tae-sik quay sang đập tay với tóc lá Jaehyun, khen ngợi pha kiến tạo vừa nãy cực kỳ mượt mà. Jaehyun mỉm cười đáp lại bằng một tông giọng kính ngữ trang trọng, "Hả?" Tae-sik giật mình hỏi vặn lại, "Sao tự nhiên lại nói chuyện kiểu xa cách thế?" Jaehyun toát mồ hôi, lúng túng viện cớ rằng mình sống ở nước ngoài nên chưa dành văn hóa Hàn Quốc. Tấu hài giữa giờ à? Tập trung lại đây. Tiếng hô vang của huấn luyện viên Ian cắt ngang màn hài kịch. Ông chú đầu cà rốt trầm ngâm nhận định, dù kinh nghiệm huấn luyện chưa nhiều, nhưng ông khẳng định, ở giải khu vực này, không một tiền đạo nào có thể sánh bằng Rockji, cả đội nín thở. Vậy phải làm sao đây? Ian nhoẻn miệng cười, đưa ra một chỉ thị điên rồ, chúng ta sẽ từ bỏ việc kèm chặt Rockji. Cả đội há hốc mồm, đùa sao? Ian giải thích, thay vì co cụm, Wangjin phải chơi tấn công bạo liệt, Do Hyung sẽ là mũi nhọn cao nhất. Hàng thủ tuyệt đối không được sợ hãi, hàng thủ của chúng ta không hề yếu, chỉ là thằng nhóc đó quá mạnh mà thôi. Bóng đá đâu phải chỉ diễn ra trong một ngày, hiểu chưa lũ nhóc? Cả đội gầm lên đồng thanh, rõ. Khí thế lại hừng hực bốc cao, Ian bất ngờ quay ngoắt sang nhìn chằm chằm vào Do Hyung. Ánh mắt ông cực kỳ nghiêm túc, Do Hyung heo. Hôm nay, em là cầu thủ duy nhất có sức tấn công ngang ngửa với con ác thú đó. Hả? Tất cả ngớ người. Bản thân Do Hyung cũng trố mắt ngạc nhiên, mồ hôi túa ra, lắp bắp hỏi lại, thật thế ạ? Và bùm, Ian nhếch mép cười gian xảo, tung một cú chốt hạ điếu đổ,
Không, thầy nói điều đấy. Trời đất ơi, khung hình như nứt toác ra, Do Hyun tức đến xì khói đầu, gân xanh nổi đầy mặt, gào lên trong phẫn nộ với ông thầy tưng tửng của mình, đang lúc ngàn cân treo sợi tóc mà ổng còn đùa cho được. Nhưng ngay khi Do Hyun sắp nổ tung, Ian đổi tông giọng sắc lạnh, tuy nhiên, nếu xét về tiềm năng của một kẻ biến số không thể phán đoán, thầy tin em còn mạnh hơn cả hắn. Ồ wow, kỹ năng thao túng tâm lý của cáo già Ian quả là đỉnh cao, vừa đạp cái tôi của thằng nhóc xuống đáy, rồi lại kéo nó lên tận mây xanh. Ian nhấn mạnh, Do Hyun, em sẽ là mũi nhọn cao nhất, cả đội sẽ từ bỏ việc kèm chặt Rockji để tập trung toàn bộ hỏa lực tấn công, chúng ta sẽ chơi khô máu. Khí thế của Wang Jin lại hừng hực bốc cao như ngọn núi lửa, Do Hyun nhếch mép, ánh mắt rực lửa chiến đấu. Một mũi nhọn điên rồ đã sẵn sàng xuất kích. Từ ngoài xa, Rockji đang uống nước, lẳng lặng quan sát khí thế ngút trời và nụ cười của các cầu thủ Wang Jin. Trong một thoáng, con quái vật cô độc ấy dường như cảm thấy ghen tị, một thứ cảm xúc lạ lùng xẹt qua tâm trí hắn. Sự gắn kết đó là thứ bóng đá bạo lực của hắn không bao giờ có được. Sejun An. Ian bất ngờ gọi tên đàn em. Sejun giật mình quay lại, đứng nghiêm trang như tượng. Vâng thưa huấn luyện viên. Huấn luyện viên Ian toát mồ hôi bối rối. Anh vốn định nói về cú đá phạt hụt vừa rồi của Sejun, nhưng lại nhẹ nhàng đổi ý. À không, để sau trận đấu nói tiếp nhé. Một sự dịu dàng để gỡ bỏ áp lực cho cậu nhóc. Bầu trời trong xanh báo hiệu một cơn bão lớn sắp đổ bộ. Hiệp 2 bắt đầu, tỷ số vẫn là 3-3. Tiếng còi vừa dứt, Wang Jin không hề co cụm mà chủ động dâng cao đội hình, tràn lên tấn công ngay từ những giây đầu tiên, tiến lên, kèm chặt vào. Bóng đến chân Rockji, hắn tự tin dê dắt, nhưng đôi mắt híp lại nhận ra sự bất thường. Bọn Wang Jin không còn áp sát hắn điên cuồng như hiệp 1 nữa, hắn thầm nghĩ, chúng mày dám lơ tao sao? Không chần chừ, Rockji đẩy bóng, vung chân tăng tốc xé gió, quái vật bắt đầu đi săn. Dẹt, hắn lướt qua hàng tiền vệ Wang Jin như một tia chớp, nếu để hắn vượt qua chốt chặn cuối cùng, mọi thứ sẽ kết thúc, nhưng Prai 33, tiếng còi sắc lạnh của trọng tài xé toạc không gian, trận đấu bị dừng lại đột ngột. Chuyện quái gì vừa xảy ra? Rockji nằm sóng xoài trên mặt cỏ, khuôn mặt nhăn nhó vì đau và phẫn nộ. Hóa ra, trong khoảnh khắc liều mạng, một cầu thủ Wang Jin đã lao ra thực hiện một pha phạm lỗi chiến thuật cực kỳ quyết liệt để triệt hạ tốc độ của hắn. Ti Xích thở hồng hộc, cười khẩy xin lỗi đầy khiêu khích, he he, xin lỗi nha, lỡ chân một chút. Ánh mắt Rockji hằn lên tia máu, cầu thủ số 5 của Wang Jin bị trọng tài gọi ra nhắc nhở gắt gao. Suýt chút nữa là ăn thẻ đỏ rồi, nhưng cả đội đều hiểu, nếu để Rockji vào thế đối mặt 1-1, chắc chắn hắn sẽ ghi bàn. Bằng mọi giá phải chặt đứt đôi chân của ác thú. Nhưng cái giá phải trả cũng không hề rẻ, phạt trực tiếp cho Jun Gang, cự ly cực kỳ nguy hiểm. Đội hình Wang Jin căng mình thiết lập hàng rào phòng ngự. Trọng tài vạch sơn bọt trắng. Cầu thủ sút phạt của Jun Gang lùi lại, đôi mắt sắc lẹm căn chỉnh góc độ, sang trái một chút nữa, hoàn hảo. Đứng giữa hàng rào, Ti Xích bỗng dùng mình. Linh tính mách bảo cậu nhóc một điều cực kỳ tồi tệ. Tại sao cậu lại là người đứng ở giữa hàng rào thế này? Cảm giác bất an dâng lên tận cổ họng. Chưa kịp nghĩ xong, dẹt, tiếng còi vang lên, Rockji vung chân, đùng, quả bóng bay vút đi như một viên đạn pháo, nó xé toạc mặt cỏ, kéo theo những vệt sáng chết chóc. Và mục tiêu của quả bóng không phải là góc chết khung thành, quỹ đạo của nó lao thẳng một đường tàn nhẫn vào vị trí của Ti Xích, nó nhắm thẳng vào mặt thằng bé. Cả đội Wang Jin hoảng loạn gào thét. Chấn động quá mạnh khiến Ti Xích chao đảo, cả cơ thể lùi lại phía sau, chân nam đá chân chiêu chuẩn bị đổ gục xuống mặt cỏ. Thế nhưng, tinh thần của Wang Jin không cho phép cậu nằm xuống, bật dậy như lò xo. Ti Xích ôm lấy khuôn mặt sưng vù, nghiến răng ken két, ánh mắt tóe lửa nhìn về phía những kẻ thù ác Jun Gang. Cái mỏ hỗn bắt đầu hoạt động hết công suất, cậu gắt lên, đòi đối phương phải có ít nhất một lời xin lỗi cho cái mũi tội nghiệp của mình. Đội trưởng Taejun chỉ biết cạn lời, đứng nhìn đàn em đang làm ầm ĩ giữa chảo lửa. Nước mắt lưng tròng, Ti Xích than vãn rằng nhan sắc tuyệt trần của cậu đã bị hủy hoại hoàn toàn. Đứng ngay bên cạnh, Sejun ngẩn người áy náy, trong khi Do Hyun thì thầm đánh giá cái bản mặt hiện tại của ông bạn mình trông thảm họa đến nhường nào. Ở phía bên kia, ác thú Rockji lại nhếch mép, hắn thong thả vươn vai, thích thú buông lời khen ngợi cái gan to bằng trời của đối thủ. Một nụ cười của kẻ đi săn vừa tìm thấy con mồi thú vị. Đồng đội dùng mình, mồ hôi túa ra. Cậu nhận ra sự thật khủng khiếp, quả bóng vừa rồi nhắm thẳng vào mặt, nhưng Ti Xích đã không hề chớp mắt, dũng cảm đứng ra hứng chịu đòn chí mạng ấy để bảo vệ khung thành. Hành động quả cảm đó lập tức nhận được sự tán thưởng từ đồng đội. Cậu bạn số 13 giơ ngón tay cái, phong luôn cho Ti Xích danh hiệu cầu thủ ngầu nhất trận. Ti Xích gãi đầu, lại gượng gạo xin lỗi vì sự hỗn loạn mình vừa gây ra. Nhưng ngay lúc đó, Do Hyun nhếch mép, mang đến một tin không thể chấn động hơn. Quả sút phạt vừa rồi bị hủy kết quả, Ti Xích nghệt mặt ra, hoàn toàn không hiểu chuyện quái quỷ gì đang xảy ra. Hóa ra, theo luật, cú đá phạt phải được thực hiện lại nếu có người chạm vào bóng trước khi có còi. Khỏi phải nói, biểu cảm của Ti Xích lúc này như thể bầu trời vừa sụp đổ.
Do Hyun tặc lưỡi, phán một câu xanh dờn rằng bình thường người ta sẽ linh động bỏ qua lỗi này. Nghe xong, nước mắt Tae-sik chính thức tuôn rơi. Cậu cay đắng nhận ra, cú sút hoàn hảo vừa rồi đã ăn trọn vào mặt mình một cách công cốc. Một màn tấu hài không thể cản phá ngay giữa trận đại chiến, Tae-sik gào khóc thảm thiết, đòi Do Hyun đền mạng cho cái mặt sưng vù của mình. Bất chấp căng thẳng, cậu chàng rượt đuổi đồng đội chạy vòng vòng quanh sân. Có vẻ như cái danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận lúc này chẳng thể bù đắp nổi cho nỗi đau thể xác lẫn tinh thần của thanh niên làm màu. Trận đấu buộc phải quay lại với hiện thực khốc liệt. Quả đá phạt thứ hai cho Jungang. Hàng rào Wang Jin lại được thiết lập. Những lời hăm dọa nội bộ được tung ra, đảm bảo không một ai được phép né bóng. Ở phía xa, ác thú Rocky lù lù xuất hiện từ phía sau, luồng aura tím đen tỏa ra bức bối cả một góc trời. Bùm, không một động tác thừa, Rocky vung chân, tiếng va chạm xé toạc màng nhĩ. Quả bóng bị nghiền nát dưới sức mạnh của lã bố Incheon, biến thành một vệt đen chết chóc lao vút vào không trung. Hàng rào Wang Jin bật nhảy hết cỡ trong nỗ lực tuyệt vọng, nhưng vô ích, quỹ đạo bóng hoàn toàn vượt quá tầm kiểm soát, lao thẳng về phía khung thành như một cơn lốc. Rầm, quả bóng găm thẳng vào góc chết, lưới rung lên bần bật. Thủ môn Wang Jin chôn chân đứng nhìn, kinh hoàng lẩm bẩm về một cú sút phạt không hề có độ xoáy, nhanh đến mức không kịp có bất kỳ phản xạ nào. Bàn thắng được ghi, thế cân bằng bị phá vỡ. Do Hyun cắn răng bất lực trước sức mạnh tuyệt đối mà họ vừa phải chứng kiến. Trên băng ghế huấn luyện, gã huấn luyện viên Bù nhìn An Mốc Kim nhếch mép cười đắc ý. Trong tư duy thối nát của gã, bóng đá bẩn cũng chỉ là một chiến thuật, và việc sở hữu một con quái vật như Rocky vốn dĩ đã là một sự bất công tàn nhẫn đối với mọi đối thủ. Rocky vuốt mồ hôi, nở một nụ cười tà ác. Tỷ số hiện tại là 3-4 nghiêng về trường Jungang. Phút thứ 56 của hiệp 2, chảo lửa bây giờ mới thực sự bùng cháy. Trận đấu tiếp tục, cầu thủ Wang Jin dồn lên với tốc độ chóng mặt. Bóng được luân chuyển dồn dập và ngay lập tức tìm đến đôi chân của nhạc trưởng Sijun. Tiếng hò hét vang lên, thôi thúc cậu nhóc tiến lên phía trước. Ánh mắt vàng kim của Sijun quét nhanh qua thế trận. Cậu nhận thấy Do Hyun đang bị một hậu vệ đối phương bám đuổi gắt gao. Não bộ thiên tài bắt đầu tính toán. Một động tác giả kinh điển, Sijun vung chân, lừa gạt hoàn toàn hai cầu thủ Jungang lao vào cản phá. Đối phương trượt dài trên mặt cỏ trong sự ngỡ ngàng. Cơ hội phản công là đây, ánh mắt Sijun sắc như dao cạo, cậu biết thời cơ hoàn hảo đã đến để tung ra đường truyền kết liễu. Nhưng không, từ góc khuất, một gã đồ tể Jungang lao đến như một cỗ xe tăng đứt phanh. Bắp, dầm, một pha xoạc bóng triệt hạ thô bạo, chém gục Sijun ngay giữa sân. Tiếng còi trọng tài ré lên chói tai, Jungang ngã gục, ôm chân rên rỉ đau đớn. Trọng tài ngay lập tức vẫy tay, gào thét gọi đội ngũ y tế vào sân. Một tình huống cực kỳ tồi tệ cho Wang Jin. Sijun ngã gục, ôm chân rên rỉ đau đớn. Bất chấp cơn đau xé thịt, Sijun chống tay nỗ lực đứng dậy, nhưng ngay khi vừa ngẩng đầu lên, đập vào mắt cậu là cái bóng đen khổng lồ của Rocky, mang theo sự áp bức đến nghẹt thở. Ác thú bắt đầu vờn mồi, hắn cúi xuống, buông những lời lẽ tẩm đầy nọc độc tâm lý. Hắn nhạo báng rằng trước khi gặp hắn, những trận đấu của cậu hẳn là vui vẻ và dễ dàng lắm. Theo lời Rocky, Sijun được ban cho tài năng thiên bẩm, nên cậu luôn nghĩ mình có thể chiến thắng chỉ bằng một chút nỗ lực. Hắn chế giễu Sijun cứ như thể cậu là nhân vật chính tươi sáng trong một bộ phim điện ảnh. Từng câu từng chữ của Rocky như những mũi dao khoét sâu vào sự do dự của Sijun, khiến cậu nhóc nhớ lại quả sút phạt hỏng ăn đáng thất vọng vừa rồi. Sự hối hận bắt đầu gặm nhấm tâm trí cậu. Nhưng Sijun không gục ngã, cậu nghiến răng, ngẩng cao đầu đối diện với con quái vật, dõng dạc tuyên bố rằng hôm nay Wang Jin nhất định sẽ thắng. Một ý chí phản kháng ngoan cường. Rocky nhếch mép cười nhạt, hắn tiến sát lại, gõ nhẹ một ngón tay lên trán Sijun như trêu đùa một đứa trẻ. Hắn lạnh lùng dập tắt ngọn lửa ấy, nói rằng cái ý chí chiến đấu giả tạo kia không bao giờ đủ để đánh bại hắn. Và rồi, kẻ phản diện bắt đầu thuyết giáo, hắn tuyên bố, nếu Sijun thực sự muốn lật đổ hắn, thì đừng có coi nhẹ bất cứ điều gì trên sân cỏ nữa. Mỗi đường truyền, mỗi pha dê bóng, mỗi cú sút, tất cả phải được thực hiện với một sự khao khát tột cùng. Phải coi một cơ hội duy nhất đó chính là mạng sống của mình. Có như thế, cậu mới hiểu được bản chất thực sự của bóng đá. Bắp, một bàn tay thô bạo đẩy phăng Rocky ra. Thanh niên mỏ hỗn Do Hyun đã xuất hiện, cậu cáu kỉnh quát lớn, mắng Rocky vì cái tội rảnh rỗi đứng diễn thuyết câu giờ, và mắng luôn cả Sijun vì tội đứng đực ra nghe địch lải nhải. Rocky lùi lại, bật cười danh mãnh trước sự sức sực của Do Hyun. Ngay lập tức, Do Hyun ghé sát vào tai Rocky, thì thầm những lời lẽ xúc phạm sâu sắc nhắm thẳng vào gã huấn luyện viên bù nhìn của Jungang. Những từ ngữ thô tục bị che mờ, nhưng đủ để khiến Rocky cứng họng. Con quái vật cau mày bực tức trước đòn công kích cá nhân nhạy bén ấy. Thấy địch đã lùi bước, Do Hyun quay sang Sijun, tung ngay một cú tát vỗ vai trời giáng, hét lớn gọi hồn cậu nhóc về với thực tại. Sijun lại mếu máo, cậu gục mặt xuống, tự dằn vặt bản thân vì quả đá phạt thất bại lúc trước đã làm hại cả đội. Lập tức, Do Hyun nổi điên, gầm lên như một con sư tử.
Vẫn giữ nguyên âm lượng khổng lồ, Do Hyun mắng thẳng vào mặt đàn em, cậu nghĩ thế giới này chỉ xoay quanh mình cậu chắc, thất bại một quả sút phạt thì có cái quái gì mà phải làm ầm lên. Kể cả có làm đúng mọi thứ, chẳng ai dám chắc sẽ luôn thành công, dù cậu có trượt một lần, hai lần, hay thậm chí 3 lần đi chăng nữa, thì cậu vẫn là chân sút phạt đáng tin cậy nhất của đội bóng này. Lời mắng mỏ thô lỗ nhưng lại chứa đựng một sự tin tưởng tuyệt đối đến rưng rưng. Do Hyun vòng tay ôm chặt lấy cổ Sejun, kéo cậu bé ra khỏi vũng lầy của sự tự ti. Cậu yêu cầu Sejun hãy ngẩng cao đầu lên, dẹp bỏ sự ủ rũ yếu đuối. Một cú chạm tay đầy mạnh mẽ được tung ra. Do Hyun mỉm cười đầy kiêu hãnh, đưa ra một lời hứa mang sức nặng ngàn cân. Chỉ cần tung cho anh một đường truyền hoàn hảo thôi, anh sẽ mang về chiến thắng cho chúng ta. Một tia sáng hy vọng đã lóe lên, trở lại với thực tại rực lửa. Phút thứ 65 của hiệp 2, biển báo điện tử hiện rõ tỷ số căng như dây đàn, Wang Jin 3-4 Jungang. Trận chiến sinh tử tiếp tục. Sejun nghiến răng, ánh mắt ánh lên ngọn lửa quyết tâm rực rỡ. Cậu nhẩm lại bài học xương máu, chỉ một cơ hội duy nhất, một đường truyền, một pha đột phá. Nhớ kỹ lời dạy của đối thủ lúc trước, Sejun tự nhắc nhở bản thân không được phép coi nhẹ bất cứ tình huống nào. Hãy coi cơ hội đang đến với mình chính là mạng sống, dứt khoát và lạnh lùng. Trở lại với diễn biến căng thẳng trên sân, Ja Hyun có bóng, lập tức đối phương tinh danh chớp lấy khe hở. Mất bóng, Ja Hyun bị chèn ép và ngã nhào, lăn quay ra sân. Tiếng còi trọng tài vang lên. Đám cầu thủ Jungang lập tức buông lời xỉa xói, tụi mày chỉ giỏi đứng mơ mộng thôi à. Nhưng trọng tài đã chỉ tay rất dứt khoát, lỗi thuộc về Jungang khi cướp bóng, một quả đá phạt được dành cho Wang Jin. Dù đội nhà được hưởng phạt, Sejun vẫn lồm cồm bò dậy với khuôn mặt tràn ngập sự áy náy. Cậu biết mình vừa làm lỡ nhịp tấn công. Cậu cúi đầu, lý nhí buông lời xin lỗi. Ngay lúc đó, vị vua tuyến giữa Ja Hyun tiến đến. Với mái tóc xanh lãng tử và phong thái điềm tĩnh, anh nhìn thấu tâm can của cậu đàn em. Ja Hyun lạnh lùng vạch trần vấn đề, tầm nhìn của em bây giờ quá rộng đúng không? Em nhìn thấy tất cả các khe hở, tất cả các đường truyền, và chính sự hoàn hảo đó khiến em không biết phải chọn con đường nào. Một căn bệnh quen thuộc của những thiên tài. Anh khẽ thở dài, buông một lời khuyên gỡ rối cực kỳ chất lượng, đừng nghĩ quá phức tạp nữa. Hãy cứ làm theo những gì trái tim em mách bảo. Chuyển máy quay sang khu vực kỹ thuật của Jungang. Lão huấn luyện viên Bù nhìn An Mốc Kim đang ngả ngớn trên ghế, đắc ý tuyên bố game là dễ. Lão tin chắc rằng Wang Jin đã hoàn toàn suy sụp tinh thần trước sức ép của ác thú Rocky. Thế nhưng, có vẻ vị huấn luyện viên giỏm này đã đánh giá quá thấp sự trỗi dậy của bầy cáo Wang Jin. Dưới sân, hai trợ lý huấn luyện viên Jungang đang lật đật ghi chép, toát mồ hôi hột nhận ra một điều kỳ lạ. Đội hình Wang Jin đang biến đổi, sơ đồ 4-4-2 quen thuộc bỗng dưng chuyển hỏa lực sang 4-3-1-2, mọi mặt trận của họ đang giãn nở và bọc lót cho nhau chặt chẽ hơn bao giờ hết. Lý do dễ hiểu thôi, kẻ biến số Do Hyun đang quậy tung cánh phải, những pha di chuyển không bóng của cậu ta trở nên thanh thoát và xé gió đến mức hàng thủ Jungang hoàn toàn mất phương hướng. Cậu ta lướt đi như một bóng ma, đối thủ ngỡ ngàng nhận ra thằng nhóc này còn linh hoạt hơn cả hiệp 1. Hẳn là màn châm chọc của Rocky lúc nãy đã vô tình kích hoạt quả bom nổ chậm mang tên Do Hyun. Tiềm năng của mũi nhọn tấn công hoang dã chính thức bùng nổ và Sejun, đứng trước chấm đá phạt, đã dọn sạch tâm trí. Trái tim cậu đã đưa ra quyết định. Sejun lùi lại, ánh mắt vàng kim lóe sáng. Nếu đây là cơ hội cuối cùng thì chỉ có một người duy nhất đủ sức nhận đường chuyền này. Bùm, vung chân, quả bóng xé gió lao đi, nhưng khoan đã, đây không phải là một cú lốp bóng hình vòng cung, quả bóng bay thẳng tắp như một viên đạn đại bác, sát sạt mặt cỏ. Tuyệt kỹ liner kick, một đường chuyền thẳng, cực mạnh và tàn bạo, các cầu thủ Jungang há hốc mồm kinh ngạc trước quỹ đạo điên rồ này. Nếu lực sút chỉ mạnh thêm một chút, quả bóng chắc chắn sẽ nảy văng ra ngoài tầm kiểm soát. Nhưng Sejun đã tính toán hoàn hảo, bóng đập đất nảy lên đúng tầm. Và kìa, Do Hyun lao xuống với tốc độ xé gió, đón lõng điểm rơi, phối hợp hoàn hảo. Do Hyun vung chân dứt điểm, bùm, nhưng không vào, bóng đập trúng người thủ môn Jungang bật ra. Tình huống lộn xộn tột độ nổ ra trước khung thành. Bóng nảy ra xa, đám hậu vệ Jungang lao đến định giải nguy. Và vâng thưa quý vị, kịch bản trớ trêu quen thuộc, ngay lúc ngầu nhất thì trượt chân, một cú vấp cỏ vô duyên đến mức tận cùng, cả cơ thể Do Hyun mất thăng bằng, đổ ập xuống mặt sân. Cậu cắn răng chửi thề trong tuyệt vọng. Đang yên đang lành lại trượt ngã vào đúng giây phút sinh tử, bóng vẫn đang lăn, nhưng sự lì lợm của Wang Jin không cho phép cậu dừng lại. Bất chấp cơ thể đang ngã nhào xuống đất, bằng một nỗ lực phi thường, Do Hyun xoay người, dướn hạ bộ vào bóng, dù có chuyện gì xảy ra, tôi cũng phải ghi bàn. Đùng, hạ bộ chạm bóng, quả bóng văng qua vạch vôi, lưới Jungang rung lên bần bật, vung u. Phút 67, Wang Jin gỡ hòa 4-4, một bàn thắng đến từ sự chấp vá, trượt ngã và lòng quyết tâm đến điên rồ, cả khán đài nổ tung, Do Hyun hét lên điên dại, gào thét trong sung sướng, các đồng đội ngỡ ngàng trước cách ghi bàn độc lạ của Do Hyun. Trận đấu được đưa về vạch xuất phát, sự tự tin của Wang Jin lúc này cao hơn bao giờ hết, những pha cắt bóng chuẩn xác liên tục được tạo ra.
khí thế ngút ngàn. Nhưng niềm vui ấy liệu kéo dài được bao lâu? Ác thú Rocky đã thực sự nổi điên, hắn tăng tốc, một pha bứt tốc kèm theo sức bật phi nhân loại, nhảy qua cả đầu hậu vệ Wang Jin để khống chế bóng. Nhìn hắn lúc này chẳng khác gì một con mãnh thú đang xé xác con mồi. Đối phó với sức mạnh tuyệt đối đó, hàng thủ Wang Jin bắt đầu chao đảo. Dầm, một pha phạm lỗi, trọng tài lập tức rút thẻ vàng cảnh cáo cầu thủ mang áo số 5 của Wang Jin. Tình thế cực kỳ báo động, chỉ cần nhận thêm một thẻ nữa, Wang Jin sẽ mất người. Bầu không khí lập tức trùng xuống. Đám cầu thủ run gang lại nhếch mép đắc ý, cho rằng chúng đã nắm chắc phần thắng. Thế nhưng, giữa lúc dầu sôi lửa bỏng ấy, một bóng dáng quen thuộc lặng lẽ bước lên phía trước. Đàn em dạt ra hai bên, nhường lại sân khấu chính. Là tiền bối tóc lá, Jaehyun Wang đã sẵn sàng, anh điềm tĩnh tiến thẳng về phía ác thú Rocky. Hai thế lực đáng sợ nhất trên sân cỏ cuối cùng cũng đối mặt. Rocky nhếch mép danh mãnh, buông lời khiêu khích, bắt đầu từ bây giờ, tao sẽ cản bước mày. Trận chiến sinh tử thực sự, bây giờ mới bắt đầu, hãy cùng nín thở chờ đợi hồi kết ở phần tiếp theo.